Em ly hôn được 6 năm rồi. Em kết hôn được 10 năm. Có mấy đứa con? Dạ em chưa có con. 10 năm không có con? Dạ. Em bị khó á. Em bị khó. Dạ. Giờ muốn có phải đi bác sĩ. Nếu như mà giữa em với anh mà không có con với nhau á thì có gì như vậy mà anh dễ dàng bỏ em không? Nếu không có thì xin con nuôi. Dạ em tên là Huỳnh Đại Thắng. Luôn luôn Thắng ha. Em sinh năm 1985. Em làm công việc gì Đại Thắng? Hiện tại em kinh doanh tự do. Dạ em ở Vũng Tàu. Vũng Tàu. Gọi là kinh doanh mua bán, cụ thể là gì? Ở Hùng với làm quán với bạn. Hùng làm quán Với mua bán đất rồi. Mời nhà gái. Mời nhà gái giới thiệu về mình. Dạ em xin kính chào quý vị khán giả. Xin chào anh Quyền Linh và chào chị Ngọc Lan. Chào em. Em tên là Nguyễn Xuân Thương. Em sinh năm 1985. Em là một giáo viên tiếng Anh. Em dạy cấp 1 và cấp 2. Thì lúc trước là em dạy cho trung tâm, nhưng bây giờ thì em về và em mở em dạy tại nhà. Trên sân khấu giờ có 3 con trâu đó. Dạ cho hỏi con trâu trai ưu điểm khuyết điểm như thế nào ạ? Dạ ưu điểm của em thì sống có mục tiêu, với biết kiềm chế cảm xúc, biết chia sẻ, biết lắng nghe, biết sửa sai. Rồi, điểm yếu. Nhát, không có giữ được tiền. Mời nhà gái. Ưu điểm khuyết điểm của mình là Dạ ưu điểm của em là rất là nhiệt tình trong công việc, hoạt bát, vui vẻ, rất là yêu thương học trò, nên là dạy rất là tận tâm. Và em không có dễ dàng khuất phục trước những cái khó khăn, thường là luôn luôn cố gắng. Còn về nhược điểm của em là em rất là cầu toàn, nên làm cái gì cũng mất nhiều thời gian hơn. Em dễ sinh lòng trích ẩn, như là dễ khó cái nói là từ chối. Nếu mà như vậy thì mình có bao nhiêu mối tình rồi? Em có 2 mối tình. Dạ hồi lúc thời sinh viên là cái anh đó cũng theo 1 năm rưỡi. Quen một thời gian thì thấy không có hợp nhiều quá, nên là quyết định dứt khoát. Rồi mối tình thứ hai? Dạ mối tình thứ hai là làm lúc mà đi làm. Lúc trước là em đi làm ban ngày, rồi ban đêm vẫn đi dạy thêm. Tại vì rất là thích dạy, từ hồi nhỏ xíu rồi đã lôi mấy đứa sớm vô dạy rồi. Nên là từ hồi năm 2 là đã dạy. Rồi là đi làm vẫn dạy. Rồi khi mình có điều kiện thì là mình bỏ luôn, không đi làm nữa, mình chỉ chuyên mình dạy thôi. Đi làm công ty thì quen với một anh sếp của đối tác. Được một thời gian thì em thấy giống như là anh thiếu cái sự tôn trọng. Cái kiểu giống như là quen làm sếp rồi, nên là cứ có cái việc gì mà cần thì cứ báo em gấp lắm. Không có cái thời gian để cho em sắp xếp công việc, trong khi đó em có công việc của em nữa. Đó, nhà gái của chúng tôi như vậy đó. Chào nhà trai. Còn nhà trai thì sao nè? Dạ em ly hôn được 6 năm rồi. Em kết hôn được 10 năm. Có mấy đứa con? Dạ em chưa có con. 10 năm không có con? Dạ. Em bị khó á. Em bị khó. Dạ. Giờ muốn có phải đi bác sĩ. Đó có phải lý do mà tụi em chia tay hay sao? Dạ cũng có thể. Trời ơi dễ thương quá. Nãy mình nói mình ở đâu? Dạ ở Tiền Giang. Nhà dì của em là ở gần nhà mẹ của anh. Vậy đó hả? Dạ ở Mỹ Tho. Mỹ Tho hả? Vậy là sát bên nhà. Giờ mình cũng coi như là đồng hương rồi đó. Bây giờ nếu mà lấy chồng ở Vũng Tàu á, đi ra Vũng Tàu ở được không? Dạ di chuyển thì em cần thời gian á. Tại vì bây giờ gia đình em chỉ có em với mẹ em. Mà mẹ em là 69 tuổi rồi. Dạ trước khi ba em mất thì ba em bệnh hết 8 năm. Nên là mẹ phải chăm ba giống như chăm em bé vậy đó. Rồi nên là khoảng thời gian mà khi mà ba mất rồi thì em bù đắp cho mẹ, dẫn mẹ đi chơi. Rồi em nghỉ luôn công việc của mình ở Mỹ Tho. Để mà em về Cai Lậy em mở cái lớp em dạy. Bây giờ hai mẹ con sống với nhau là em cảm thấy rất là ổn. Nên là em muốn có cái sự yêu thương từ người chồng. Thì chia sẻ và cùng nhau là dĩ nhiên là phải phụng dưỡng ba mẹ hai bên. Nhưng mà em vẫn muốn là ở với em với mẹ em. Đây cũng là câu chuyện cũng khó xử đó ha. Nhưng mà nãy nghe câu chuyện anh bên kia là anh khó có con đó. Thì mình thấy như sao? Bây giờ em cũng 40 tuổi nên em cũng không có nghĩ là mình nhất quyết phải có con. Quan trọng là em tìm một cái người yêu thương, chia sẻ, đồng hành cùng với em. Ở Vũng Tàu á thì em đang ở với ai? Dạ em ở với mẹ. Mẹ nhiêu tuổi rồi? Mẹ em 80. 80, ba nhiêu? Không, ba em mất lâu rồi. Vậy ở với mẹ thôi. Anh chị em ở đâu? Anh chị em có gia đình riêng hết rồi. Gia đình riêng hết. Nhà ở mình kinh doanh ở nhà luôn. Dạ. Hai bà ở chung nhau vui rồi nha. Cũng có thể. Nếu như hai người với tình yêu đủ lớn đó, dạ, thì anh cũng nghĩ điều đơn giản là hai mẹ ở chung lại càng vui. Vấn đề là ở đâu thôi.
Mong rằng là cái ngày hôm nay nó là định mệnh của các bạn. Các bạn sẽ giải quyết được cái câu chuyện vừa yêu được mà vừa có thể hiếu lễ với Đúng rồi, mẹ thật của ra hai nè, bên được. những người lớn tuổi người ta có bầu bạn với nhau cũng vui. Em làm tự do em được thoải mái. Được đúng không? Dạ. Mình tự do mình chủ động hết trơn á. Em có lái xe được không? Dạ được. Lái xe mình chở má vợ về Vũng Tàu chơi, xong cái mai mốt mình chở má mình qua nhà má vợ chơi, biết đâu hai bà trở thành bạn thân hữu hỉ với nhau. Dạ. Bây giờ mình nói về tương lai đi. Mình muốn có một người vợ như thế nào nè? Dạ chung thủy là được. Chắc chắn chung thủy. Cô bên kia là anh chắc chắn đảm bảo chung thủy luôn. Nếu mình yêu thương mẹ của cô ấy sẽ yêu thương mình cả cuộc đời luôn. Muốn có bạn trai như thế nào? Dạ, bạn trai phải là chân thành, thẳng thắn, với lại là biết lắng nghe, đừng có hút thuốc. Nhà trai có hút thuốc không? Dạ không. Rồi, đỡ quá, tôi sợ khúc đó lắm đó. Cái việc mà không chung thủy là cái chuyện đó em không bao giờ chấp nhận được. Mình sẽ không có cái lý do gì để đổ thừa cho chuyện đó. Tại vì trong cuộc sống nó có nhiều cái khó khăn, mà mỗi lần cái khó khăn thì hai vợ chồng phải ngồi lại nói với nhau. Cái quan trọng nhất là người ta biết người ta sai và người ta sửa. Bây giờ thì mình hỏi thăm người thân chút xíu. Nhà gái hôm nay đi với ai? Dạ đi với mẹ. À, có mẹ đây. Chào cô. Con chào cô. Chào cô. Chào MC Quyền Linh với Ngọc Lan. Chào cả trường quay. Chào cháu trai. Cô thì cô nói chuyện cô xúc động lắm. Tại vì cô rất thương. Cô muốn một chàng rể rất là thật thà, không có bê tha, không gia trưởng, là điều cô mong muốn nhất. Mỗi chuyện gì thì thí dụ vợ chồng cứ ngồi lại với nhau bàn bạc nói chuyện, không là có tác động gì hết. Hồi đó giờ cô có gia đình, có cha thương, đó là không bao giờ có chuyện đó. Nếu trường hợp hai đứa con tìm hiểu nhau được thì tiến xa, mẹ rất dễ, không có khó khăn gì hết. Mẹ thấy bạn trai bên đây thấy cũng được thì con cứ tìm hiểu, bấm nút tìm hiểu đi. Đó, được thì cho cái cơ hội hai đứa tới với nhau. Chết sống gì, trai và gái cũng vẫn là chung thủy với nhau trọn đời. Mẹ muốn là như vậy. Cảm ơn cô. Trai đi với ai? Dạ em đi với mình. Rồi. Bây giờ thì chúng tôi sẽ tạo điều kiện cho hai bạn gặp nhau. Mở rào. Không món quà tặng Dạ cảm ơn. thì con thỏ với son với chải mắt. Dạ em cảm ơn. Dạ, em cũng có món quà gửi tặng anh. Đây là một chậu sen đá. Sen đá sẽ mang lại sự may mắn. Với lại là trong lúc mà anh làm việc, anh để ngay bàn làm việc thì nó thanh lọc không khí, không có bị bức xạ. Cảm ơn. Ở đây là kinh doanh bất động sản, em là tự mua đất xong rồi tự xây dựng tự bán hả? Dạ mấy chị em á cũng làm vậy luôn. Mấy chị em cũng làm bất động sản hết luôn. Rồi á là mua bán đất, kinh doanh rồi có dư ra được cái nhà nào chưa? Dạ đất có với nhà chưa. Dạ, em nhà riêng em chưa có. À, Dạ đi tìm vợ anh ơi. Dạ mình quay qua đây. Dạ. tưởng đâu nói chuyện đất tính làm mai mối mua đất. Bạn hỏi trước Dạ anh có thể nói trước giùm em được không? cái tiêu chí người chồng của em á như thế nào? Em thích người có trách nhiệm, chung thủy, rồi chân thành. Còn anh? Cũng vậy luôn, cũng chung thủy. Dạ nếu như mà mình có thể mà hẹn hò với nhau á thì theo như anh thấy là khoảng cách giữa cái nơi anh sống và nơi em sống, vậy thì anh sẽ sắp xếp như thế nào? Không thành vấn đề. Tại mình làm tự do á, mình thích đi lúc nào cũng được đó. Có thể đi chơi ở đâu đó 1 tháng được. Vậy là khỏe đó, nó về Cai Lậy suốt luôn á. Dạ, ví dụ như bây giờ thích đi đâu đó thì đi thôi chứ không có phải tính. Về Cai Lậy mua đất bán cũng được lắm á. Cô lần đầu tiên em nhìn cô gái kia, em cảm nhận thế nào? Dạ bạn cũng dễ thương. Còn ngược lại, em nhìn thấy ảnh em thấy như sao? Em không biết nói sao. Cảm xúc của em như thế nào? Dạ cảm thấy cũng có cảm mến, và thấy anh thật thà, hơi Dạ. nhát xíu. Rồi, đó là mình nói chuyện tương lai thôi. Thật ra cậu này có cái nền sẵn rồi về kinh tế này kia rồi. Quan trọng tìm được người nào mình yêu, mình thương thôi. Chính em sẽ là người tìm hiểu bạn gái chủ động.
luôn ha. Dạ. Rồi bây giờ mình đứng lên lại gần gần đến này, mắt cỡ quá, nhát quá. Đây. Nếu chúng ta đến với nhau, về nhà, anh là chồng em, anh sẽ làm gì trong gia đình? Nếu mà anh là chồng em thì khi mà về nhà thì anh phụ giúp em gì? Cái gì cũng phụ được hết á. Quét nhà, lau nhà, giặt đồ. Nhưng mà công việc của anh là anh đi nhiều như vậy thì anh có thường xuyên xa nhà, hoặc là em có thể biết được rõ công việc anh làm cái gì không? Hoặc là có những cái mà có phải mà đi mua bán giao tiếp mà nói chung là nhậu không? Nhậu Những cũng cái... thỉnh thoảng á, không có nhậu nhiều. Nếu như mà giữa em với anh mà không có con với nhau á thì có gì như vậy mà anh dễ dàng bỏ em không? Nếu không có thì xin con nuôi, được không? Cái chuyện sinh con nuôi thì mình cũng có thể nuôi cháu. Nhà trai như chia sẻ cũng bị khó. Các bạn muốn có con là phải can thiệp. Thì bây giờ chúng ta làm IVF được mà, rất là dễ. Chẳng qua là nó có duyên đến với mình hay không. Còn nếu như không có duyên thì đó cũng không phải là một cái câu chuyện quá lớn để mà chúng ta phải để tâm tới, đúng không nào? Dạ. Hãy cho nhau 1 năm để làm thôi. Dạ. Không được thôi, đúng không? Tại bây giờ chúng ta cũng đều đã 40 hết rồi. Dạ. Tôi cũng 40 nữa nè. 40 còn đẻ ngon mà. 40 đẻ được đúng không Lan? Đẻ được. Quan trọng là đủ khả năng để nuôi hay không. Dạ. Theo nghĩ là nên có một đứa con. Bây giờ chúng ta hát tặng nhau một bài đi nè. Không được, em không biết hát. Dạ vậy em xin phép hát tặng chương trình, hát tặng anh bài hát Sông quê nước chảy đôi bờ, để em chính dạy để em chính dạy 10 khờ thương anh. Có một dòng sông chảy tràn trong trí nhớ, làng em bên lỡ, làng anh ở bên bồi. Mỗi ngày em qua bên này sông đi học, dưới bóng con đò chờ trong bóng mù. Rồi bây giờ cho cơ hội không? Tùy các bạn nha. Chuẩn bị 1 2 3. Hết thời gian. Nhà gái có bấm. Nắm tay nhau đi nào. Đó. Bây giờ là có bác ở đây làm chứng nha. Đặt một nụ hôn, xin bác cho con xin hôn bạn gái con cái. Chào cô. Cho con xin hôn. Rồi bắt đầu cô nói rồi đó. Cô giáo ghét điều gì nhất ở đàn ông? Dạ có lẽ là thứ nhất là nói hơi nhiều, với lại không quan tâm lắm bạn gái của mình. Đúng rồi, đó là vô tâm chứ không phải là không quan tâm, đúng không? Và bây giờ nếu được á thì chừng nào mình đồng ý cho nhà trai bước tới, khoảng bao lâu? Dạ con nghĩ là chắc khi mà hai đứa quen nhau mà tình cảm chín mùi thì sẽ tiến tới hôn nhân. Tới luôn đúng không? Hợp lý tới luôn đúng không? Không có Bạn trai giới thiệu về mình. Dạ, xin chào chú Quyền Linh, xin chào chị Ngọc Lan và toàn thể quý vị khán giả, và chào bạn nữ bên kia. Mình xin tự giới thiệu, mình tên là Đức, năm nay mình 29 tuổi, hiện tại công việc của mình là giáo viên. Giáo viên dạy cấp mấy Đức? Dạ em đang dạy giáo viên dạy cấp 2 ạ. Cấp 2, ở đâu Đức? Dạ em đang dạy ở quận 5 ạ. Quận 5, rồi nhà em ở đâu? Dạ nhà em ở quận 10 ạ. Hiện nay em ở với ai Đức? Dạ hiện nay em đang ở với bố mẹ và anh chị ạ. Mời nhà gái ạ. Dạ em xin chào chú Quyền Linh, chào chị Ngọc Lan, chào bạn nam bên kia và toàn thể quý vị khán giả đang theo dõi chương trình Bạn Muốn Hẹn Hò. Em tên là Võ Huỳnh Phương Nghi, em 27 tuổi, hiện là giáo viên tiếng Anh, đang sinh sống và làm việc tại thành phố Hồ Chí Minh, quận 11 ạ. Em đang dạy ở đâu? Dạ em đang dạy ở quận 10, quận 11 chị. Rồi, khỏe ra hai giáo viên luôn rồi. Rồi Đức nói về ưu điểm khuyết điểm cho mình cho bạn Phương Nghi nghe đi. Dạ vâng, ưu điểm của em là
Em sống tương đối là lành mạnh, em không rượu bia, không thuốc lá. Em có thể lắng nghe bạn nữ, em kiểu như là em thuộc dạng tiếp người là cưng yêu á, cưng bạn nữ. Rồi em có thế mạnh là em chơi được rất nhiều môn thể thao. Vào những lúc rảnh rỗi mà em không đi dạy á, thì em sẽ chơi thể thao nè, hoặc là em ở nhà em đọc sách. Cái điểm mạnh nhất là cưng phụ nữ đó. Điểm này phụ nữ thích lắm nè. Đã luôn. Điểm yếu của Đức là gì? Và điểm yếu của em là do công việc của em cũng tương đối là bận bịu, nên là về khả năng nấu ăn của em là tương đối là hạn chế. Kiểu như em chưa được ngăn nắp á. Không cần đâu, miễn em cưng vợ là vợ lo cho em hết, không lo gì hết. Mời nhà gái ạ. Dạ, ưu điểm của em là em sống hòa đồng, vui vẻ, biết quan tâm, chia sẻ đến người khác. Và đặc biệt em rất yêu thương trẻ con và sở trường của em là thích ca hát ạ. Còn khuyết điểm của mình? Dạ, khuyết điểm của em có thể là em nấu ăn chưa được ngon lắm, nhưng mà em rất thích học hỏi, nấu những cái món mới. Rồi, mấy cái đó thì không sao, chuyện nhỏ. Rồi bây giờ chúng ta nói một chút xíu về đường tình duyên đi. Mời nhà trai. Dạ thì em cũng có tương đối là nhiều mối tình. Tương đối nhiều mối tình. Tại vì nhưng mà mối tình của em hầu như là mối tình thời sinh viên. Lúc đi làm thì cũng có một mối tình thôi, nhưng mà cũng đã chia tay lâu, tương đối là lâu rồi ạ. Mối lâu nhất của em là khoảng 3 năm. 3 năm là dữ lắm rồi đó. Vâng, là thời sinh viên ạ. Rồi sao chia tay? Dạ do khoảng cách ạ. Khoảng cách. Giờ thì không lo rồi, khoảng cách nó gần lắm rồi ha. Mời nhà gái. Nhà gái thì sao? Mình bao nhiêu mối tình rồi? Dạ, em trải qua 2 mối tình. Một mối tình thời học sinh và một mối tình thời sinh viên ạ. Năm đó thì do gần lúc em đi thực tập á, gần cuối thực tập nên là rất là bận cái công việc mà phải viết báo cáo, làm thuyết trình, không có đi chơi nhiều, nên từ từ khoảng cách nó xa rồi, nhạt dần rồi tụi em buông tay. Yêu mà không đi chơi nhiều thì dễ chia tay lắm. Không có cái gì là sâu sắc hết, yêu chưa có chơi gì sâu sắc vô. cả. Để nó hiểu nhau nhiều hơn. Giờ nhà gái cho chị Lan biết là em mong muốn có bạn trai như thế nào? Dạ, em mong muốn là bạn trai thì đầu tiên là về tính cách thì hiền, điềm đạm, biết quan tâm chia sẻ người khác. Thứ hai là về ngoại hình thì bạn đó cao hơn em, nhìn gọn gàng, dễ thương, đừng có bóng bẩy quá là được. Nói chung là thầy giáo thì gọn gàng rồi. Mình nói luôn đi là em không thích điểm nào ở con trai. Dạ, em không thích con trai nói nhiều quá. Rồi, chào thầy giáo. Dạ vâng, em chào chị ạ. Sao nghe nhà gái nói vậy mình thấy mình tự tin không? Dạ em thấy em cũng khoảng 70-80%. 70-80% ha. Còn em thì sao? Mong muốn có bạn gái như thế nào? Mong muốn mẫu người bạn gái của em thì em cũng đơn giản thôi là biết làm công việc nhà là một, thứ hai là biết lắng nghe, chia sẻ. Tại vì công việc của em cũng tương đối là bận rộn, bạn gái phải thấu hiểu là anh đi làm vì nhiệm vụ gì, là anh phải có nhiệm vụ bạn đi. gái bên kia cũng vậy, cũng đi dạy mà. Dạ vâng, thì Thôi vậy mình mùa hè mình mới yêu nhau đi. Đó. Mùa đi dạy thì mình tạm gác lại chuyện yêu đương đi, được không? Dạ khó. Lúc đó mình phải là phân công công việc rõ ràng, là lúc nào phân công công việc rõ ràng hả? Là lúc nào là lên lớp á, thì lên lớp, còn lúc nào mà không có công việc gì thì em có thể qua đưa bạn nữ đi ăn, đi chơi hoặc đi shopping. Vâng. Bây giờ muốn mẫu hình lý tưởng cao thấp có giống ai không? Dạ em thì không có mẫu hình lý tưởng gì á, em chỉ thấp hơn em một xíu cũng được. Thấp hơn em chút xíu cũng được. Dạ mời ạ. Cao hơn rồi. Dễ thương quá cô nữa. giáo. Thấy xem đó. Good morning teacher. Dạ, good morning. Trời ơi, nói tiếng Anh như gió chứ bộ. Tiếp. Tới khúc này gió nó hơi ngừng hả? Cô giáo ghét điều gì nhất ở đàn ông? Dạ, có lẽ là thứ nhất là nói hơi nhiều, với lại không quan tâm lắm bạn gái của mình. Đúng rồi, đó là vô tâm á chứ không phải là không quan tâm, đúng không? Rồi bây giờ nếu được á thì chừng nào mình đồng ý cho nhà trai bước tới, khoảng bao lâu? Dạ, con nghĩ là chắc khi mà hai đứa quen nhau mà tình cảm chín mùi thì sẽ tiến tới hôn nhân. Tới luôn đúng không? Nhưng hợp lý tới luôn đúng không? Không có thời gian đúng không? Trong năm luôn không? Rồi, trong năm luôn. được không? Cô giáo dễ đó, thương. trong năm được luôn đó. Cô giáo bên đây dễ thương, xinh xắn, có má lúng đồng tiền luôn, đúng không? Coi như là nhìn là bắt mắt luôn. Ngon lành, được chưa? Bây giờ mình hỏi ý kiến của người thân đi. Đi. Nhà trai đi với ai? Nhà trai đi với anh trai và chị dâu với một bạn đồng nghiệp ạ. Dạ. Anh ruột á hả? Dạ vâng ạ. Em nhìn thấy bạn nữ rất là xinh xắn, dễ thương. Mình nói xấu em mình một xíu là nói chung là tại vì là giáo viên môn tự nhiên nên là
nhiều lúc cũng hơi khô khan, cũng là hơi bận trong năm học, nên là cũng mong bạn nữ là thông cảm chia sẻ cho em của mình. Dạ mình xin hết. Trời ơi. Một bạn nữ có bận bịu quá trong việc dạy học thì nhà trai cũng thông cảm nha. Ok. Chung hai đứa cùng nghề, Đúng dễ rồi. hiểu nhau. Rồi em có cái ý kiến gì không? Thì em là đồng nghiệp của anh Đức. Thì hôm nay em tới đây thì cũng ủng hộ anh Đức. Thì em thấy là chị bên này thì cũng rất là xinh, thì cũng là giáo viên, thì em nghĩ là sẽ phù hợp với anh. Tại vì hai người cũng giáo viên sẽ thấu hiểu với nhau về công việc với lại về mọi thứ. Thì em nghĩ là hôm nay mình có duyên gặp thì anh với chị có thể cho nhau một cơ hội để mình có thể tìm hiểu nhau. Dạ, em cảm ơn ạ. Đi với ai nè em gái? Con đi với một người chị của con. Chị ruột hả? Dạ, chị đồng nghiệp hả? Em thấy thì bạn nam bên này cũng có nhiều điểm tương đồng với lại những cái mong muốn của Nghi á. Nếu mà được thì chị thấy hai đứa nên cho nhau một cơ hội tìm hiểu với nhau. Vậy thôi hả? Dạ. Chị đi khích lệ tinh thần. Khích lệ tinh thần rồi. Rồi cảm ơn nhà gái. Thôi. Mở rào. Dạ, thì đến đây anh chào em. Khi đến đây anh có chuẩn bị cho em một món quà là một cái cốc để em uống nước khi đi dạy, có thể uống nước cũng được, hoặc là để trên bàn làm việc khi uống được. Dạ, em cảm ơn anh. Em cũng có món quà tặng cho anh. Đây là một quyển sổ kia viết. Mong là anh sẽ viết những cái điều mà mình yêu thích vô trong cái món quà này. Hy vọng anh sẽ thích nữa. Cảm ơn em. Hai bạn chia sẻ với nhau về cảm nhận khi mà lần đầu tiên chúng ta gặp nhau, nó có giống như là trong tưởng tượng của chúng ta không? Lần đầu tiên gặp mặt là em thấy bạn nữ xinh đẹp và nhẹ nhàng, duyên dáng. Em thấy là cũng là một hình mẫu lý tưởng của em, tại vì em vẫn thích là những người làm cùng nghề thì chúng ta sẽ thấu hiểu công việc lẫn nhau. Ngược lại cô giáo thấy thầy giáo làm sao? Dạ, anh rất là dễ thương, hiền, điềm đạm, giống như trong mẫu người lý tưởng của con. Dạ, nói chuyện rất là, nghe cái giọng rất là êm, rất là ấm. Dạ. Thì mai mốt anh giả sử mai mốt đi làm cả hai cùng bận á, anh có thể san sẻ cho em công việc nhà. Anh nấu ăn không ngon nhưng mà anh vẫn có thể nấu được những món luộc hoặc là chiên, chứ anh những món khác không nấu được. Thì điểm mạnh của anh nữa là anh không có nhậu nhẹt, anh cũng không có đi ra ngoài anh đi chơi gì nhiều, anh chỉ đi dậy xong rồi anh cũng chỉ về nhà không à. Ví dụ như mình bận như vậy á, thì thí dụ trong tuần thì anh có thể sắp xếp đi chơi vào những buổi tối hay là những cái ngày nào trong tuần anh? Thì thường thì anh sẽ dậy vào sáng và chiều thì nhiều, tối thì cũng nếu có ngày dậy thì anh phải đi dậy, nếu mà không có ngày dậy thì anh cũng có thể đưa em đi chơi, đi xem phim, đi uống cà phê cũng được. Dạ, ok. Ví dụ anh đi chơi thì anh thường thích đi những cái địa điểm nào? Nếu anh đi chơi anh thích, nếu mà buổi đầu tiên hẹn hò thì anh muốn là chúng ta sẽ ngồi ở một cái quán ở yên tĩnh để chúng ta có thể là trò chuyện với nhau nhiều hơn. Đức bước tới nắm tay bằng Nghi đi. Đúng. Bước tới. Có xảy ra gì đó mâu thuẫn hay em có giận thì em im lặng thì anh sẽ như thế nào? Anh sẽ là người dỗ. Ok. Anh sẽ là người anh năn nỉ, anh là năn nỉ dỗ dành trong được. Dạ rồi, em cảm ơn. Em thì sao, nếu mà dẫn ngày hôm đó anh về anh mệt quá hoặc là anh có công việc áp lực quá hay sao? Đầu tiên là em sẽ nấu món ngon cho anh ăn trước. Rồi sau đó thì nếu anh cần em chia sẻ hoặc cần em giúp đỡ gì đó thì em sẽ hết mình. Hát cho Nghi nghe đi. Vâng, thì thế mạnh của em cũng là hát, nên là em xin hát tặng Nghi bài hát là Tâm sự tuổi 30. Anh đã đi hết 1/3 cuộc đời, mà sao trái tim vẫn còn một mình chơi vơi. Nhiều lần muốn đôi chân dừng lại nghỉ ngơi, do anh khó hay là người khó em ơi. Muốn kể cho bao nhiêu em nghe bao nhiêu là điều, mà không biết em sẽ hiểu lòng này bao nhiêu. Về ký ức và những câu chuyện tình yêu, nhưng nói chung là anh lỡ yêu em rất nhiều. Dạ, anh hát rất là hay ạ. Em cũng hát tạm tạm. Thì Nghi hát đi. Em cứ hát tặng anh một bài được không ạ? Dạ được, em cũng hát một khúc nhỏ trong cái bài hát tiếng Anh mà em hay chỉ cho mấy bé. Dạ ok. You are my sunshine,
my only sunshine. You make me happy when skies are gray. You never know, dear, how much I love you. Please don't take my sunshine away. Đúng rồi đó. Bây giờ á là Đức cảm nhận người đối diện mình như thế nào? Em mới đầu kéo cái tấm màn ra, em tưởng là động đất cơ, động đất cơ. Nhưng mà không phải thôi, em động lòng mà, em động lòng mà. Còn Nghi thấy Đức làm sao? Dạ, anh rất là điềm đạm, rất là hiền, giọng ấm. Dạ. Có hợp với tính mình không? Dạ, dạ hợp với tính con. Rồi, được rồi. Hai đứa về với nhà đi. Chúng ta xác định lại xem đó có phải là người mà chúng ta đang đi tìm kiếm hay không. Nếu đúng thì các bạn bấm ngay vào nút bấm đó. Còn nếu không thì chúng ta sẽ nhường nút bấm cho người khác. Chúng ta sẽ quyết định sau 3 tiếng đếm của chị Ngọc Lan nhé. 1 2 3. Chúc mừng. Chúc mừng hai bạn. Chính thức hai đứa đang hẹn hò với nhau rồi, nắm tay nhau đi. Một nụ hôn nào. Các bạn gần như là nói chuyện với nhau rất là hợp. Hai người cũng gần như là đã gặp nhau từ bao giờ, không có một cái khoảng cách gì hết trơn á. Chúc mừng hai đứa đã bấm nút và hy vọng là chúng ta sẽ chăm sóc cái mối tình này, những cái cảm xúc này nuôi dưỡng nó lớn lên để đem đến kết quả là chúng ta về chung một đội nha. Anh tự hào chúc em là em không tự hào. Không tại vì Rồi, thôi được rồi. Cái đó mình nói sau đi, có dài dòng lắm. Ngồi đây đi, ngồi xuống. Bây giờ nè, bây giờ mình nói về quan điểm của mỗi người khi về nhà đi. Việc nhà thế nào, ai em sẽ làm gì, rồi bạn kia sẽ làm gì. Nếu anh là chồng anh sẽ làm gì trong gia đình, nói thử coi. Dạ thì em cũng đời sống Nói với cô gái á. Dạ 3 năm qua thì em cũng sống một mình, em cũng chăm lo gia đình rồi, em cũng làm được, em cũng nấu nướng được, nấu ăn được, giặt giũ được. Thì nếu mà về đời sống vợ chồng á thì giống như là anh thấy phụ vợ làm được hết tất cả mọi chuyện. Dĩ nhiên là nấu mà ngon như nữ thì chắc là không ngon, nhưng mà anh nấu được canh chua rồi nha, canh chua anh nấu được nè, cá kho anh nấu được nè, thịt kho anh nấu được nè. Nói chung là về vợ chồng thì em phụ giúp nhau thì em làm được chuyện đó. Thì là em thấy anh là làm được hết, nhưng mà chưa chắc anh muốn làm, tại vì anh không chung thủy với em thì anh đâu có muốn ở cạnh em. Tại hồi nãy đắc gì với em không cho anh dạ. nói tiếp ý đó, nhưng nếu được Dạ, nói là tại anh vì sẽ nãy không giờ- hứa là anh chung thủy, nhưng mà chắc chắn một điều á là anh sẽ tạo ra cái môi trường để là hai đứa mình chung thủy với nhau. Tại vì cái môi trường nó quan trọng hơn, đối với anh là cái môi trường cuộc sống gì vợ chồng mình ngọt ngào yêu thương nhau, rồi cuối tuần mình cùng nắm tay nhau, mình đi leo núi hay là mình đạp xe đi ăn uống cùng nhau. Rồi lỡ có một cô nào vòng một bự hơn xuất hiện trong cái môi trường đó thì em làm sao? Không, anh đi ngoài đường em gặp đó thì em đâu có can thiệp vô được. Thì như vậy ý chí anh là đã chưa đủ mạnh, mà em thì cần rất là một người mà ý chí mạnh và kiên định. Ý anh nói á là nếu mà gặp ở ngoài đường thì gặp rất là nhiều em, Dạ đó, đúng dạ, rồi. rất là nhiều người. Nhưng mà khi mà mình đã tạo cho nhau một cái môi trường yêu thương nhau vậy rồi á thì mình sẽ hòa hợp, mình gắn kết với nhau. Thì đối với anh, quan điểm của anh là mình có thể tạo được cái môi trường cuộc sống tốt nhau hơn là cái mình nói chung thủy trong lý thuyết ai cũng nói vậy. Nếu mà anh nói mà thôi thật theo kiểu mà bề ngoài anh nói dạ em chung thủy, anh phải nói chuyện thủy với em, nhưng mà anh thể hiện cái này là anh muốn đưa cái quan điểm là mình phải cố gắng mình tạo ra cái môi trường để vợ chồng mình chung thủy. Chứ chung thủy về với nhau mà giống như là về với nhau mà giống như người vợ mà giống như là chồng mà không tốt với vợ đi, đối xử mà tệ bạc cái vợ thì cũng không có nên mà chung thủy, mà cả một đời dài của người phụ nữ phải đau khổ. Ngồi. Nên em Để đây nào. Mời nhà gái. Dạ, mời bạn gái ngồi. Mời nhà trai giới thiệu về mình. Dạ em chào anh Quyền Linh. Chào em. Em chào chị Ngọc Lan. Chào em. Chào quý vị khán giả. Và em chào bạn nữ bên kia. Dạ em tên Phan Nguyễn Trung Nghĩa. Em sinh năm 1986. Em tuổi con cọp. Biết bạn nữ có sợ cọp không bạn nữ ơi? Bạn nữ có sợ cọp không? Bình thường. Bình thường. Không sao đâu em. Anh cọp nhưng mà anh cọp anh sinh 5 giờ sáng. Cọp đi ngủ rồi nha em. Dạ. Em ở Bình Chánh. Bình Chánh nghĩa làm gì nghĩa? Dạ em đang làm công nghệ thông tin. Công nghệ thông tin. Dạ trong một công ty ở quận Nhất. Rồi buổi chiều thì em có chạy xe ôm. Dạ. Nhà em là ở đâu? Dạ nhà em ở Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh anh. Tức là em ở Bình Chánh từ xưa giờ luôn? Dạ từ nhỏ tới lớn anh. Từ nhỏ lớn luôn hả? Dạ. Rồi mời nhà gái. Mời nhà gái giới thiệu về mình ạ. Dạ
Em chào anh chị ạ, em chào tất cả khán giả ạ. Dạ em hơi run cho nên có gì sai sót bỏ qua cho em ạ. Không sao nè. Dạ em tên là Nguyễn Thị Mai Hân, em sinh năm 1991 và em đến từ thành phố Đà Lạt ạ. Dạ. Hân đang làm công việc gì? Dạ em đang làm tư vấn viên của một công ty trang sức. Mình làm ở đâu? Dạ em ở Đà Lạt luôn. Làm ở Đà Lạt dạ, luôn, đúng đó là bạn mới bạn xuống đây là để ghi hình đó hả? Dạ đúng rồi. Bạn xuống khi nào? Dạ em xuống sáng sớm hôm nay. Dạ. Chào mừng bạn đến với thành phố Hồ Chí Minh và dạ. đến với chương trình Bạn Muốn Hẹn Hò nha. Dạ, em cảm ơn chị. Mai Hân ở Đà Lạt hả? Dạ. Nghĩa có hay đi Đà Lạt không Nghĩa? Dạ em thích Đà Lạt lắm anh. Thích Đà Lạt luôn. Dạ yêu Đà Lạt anh. Yêu Đà Lạt luôn. Dạ yêu cái lạnh của Đà Lạt. Hay. Chắc sắp sửa yêu cô gái Đà Lạt. Hay quá. Trời ơi. Điểm mạnh điểm yếu của Nghĩa là gì? Dạ em thấy cái điểm mạnh nhất của em nó hơi khác người nha anh. Là sao? Dạ cái điểm mạnh nhất của em cái là em thấy biến cái cuộc sống bình thường thành một cuộc sống khó khăn để mình nỗ lực, mình phấn đấu, mình vươn lên đó chị. Ủa sao kỳ vậy? Ủa sao lạ lùng vậy? Mình đang bình thường mình biến khó khăn. Dạ mình vươn lên hả? Dạ đúng rồi anh. Rồi em làm sao mà em biến từ cuộc sống bình thường nó thành khó khăn? Dạ em thấy cuộc sống mà nó nhàm chán quá, em vay nợ ngân hàng vài trăm triệu để em thực hiện những cái ước mơ của mình, rồi em tiêu xài. Cuộc sống bình thường nó khó khăn, rồi từ cái nợ đó em sẽ cố gắng em vươn lên. Thật ra là mình vay ngân hàng để mà mình đầu tư làm ăn nè, mua nhà mua xe, đó là cái chuyện mà chúng ta cũng nên làm. Tại vì có áp lực thì nó mới tạo nên thành công. Nhưng mà tại vì do em dùng cái từ là biến cuộc sống bình thường nó trở nên khó khăn, cái nghe nó kỳ kỳ á. Không kỳ kỳ, nghe nó cấn cấn thôi. Nghe nó cứng. Dạ tại vì có cái ý này nè chị. Khi mà mình hiểu được vấn đề rồi á thì cái việc mình làm á là mình góp phần phát triển đất nước. Đúng rồi. Dạ tại vì khi mà một cái lối sống cũ á là mình sẽ cố gắng mình làm việc nhưng mà mình ít có tiêu dùng, thì giống như cái thế hệ mà ba mẹ đúng em rồi, hay là rồi. ông bà thường á là anh Linh là mình làm việc và tích góp thôi, nhưng mà cái điều đó nó vô tình nó làm cho đất nước mà nó không phát triển được, tại vì cái dòng tiền nó không lưu thông. Dạ cái thứ hai nữa nó gây một cái hệ lụy cho đời thế hệ sau nữa, tại vì khi mà ba mẹ cố gắng làm lụng để kiếm tiền á thì cái vật chất mình thu vô nhiều nhưng mà cái thời gian dành cho con cái thì ít. Nhưng mà khi con cái lớn lên á thì con cái có cái số tiền nó lớn quá đi rồi thì tiêu xài hoang phí thì nó sẽ gây ảnh hưởng thế hệ sau. Thì em nhìn nhận tại sao có đất Việt Nam mình á nó chưa phát triển thì một trong nguyên nhân đó là giống như là mình còn cái lối sống mình ít tiêu xài quá, ít tiêu dùng quá. Còn bên phương Tây thì họ giống như họ mua nhà nè, họ mua xe nè, rồi thậm chí họ đi ăn cũng dùng credit card thôi. Đúng rồi. Thì đó mình trả sao để mình nỗ lực mình phấn đấu vươn lên. Dạ nên cái ý em là mình là cũng muốn gửi một cái thông điệp, cái nhắn nhủ bạn nữ là mình hãy tạo một cái đời sống mới đi. Mình là thế hệ trẻ rồi, mình sống cho nó thoải mái về sau, nếu mà có kết đôi được thì mình có cái lối sống nó thoải mái hơn. Nói chung là đừng trở thành nô lệ của đồng tiền. Dạ. Rồi cảm ơn chị. Có tiền phải xài đúng không? Đúng rồi. Dạ đúng rồi. Xài để kích cầu kinh tế đúng không? Đúng rồi. Dạ. Không xài cất vô kinh tế nó không có phát triển đúng không? Dạ mà cuộc sống thoải mái thì vợ chồng cũng hạnh phúc nè anh. Dạ nên ý em không có tiền. Cái ý của bạn này nó cũng rất là hay, nhưng mà tại do bạn cũng phải vay ngân hàng xài đúng không? Dạ đúng rồi anh. Đúng có vay là dạ tín dụng là càng tốt anh, mà thậm chí chính phủ còn đưa ra những gói kích thích tiêu dùng mà anh mà nên vay, và em khuyên là cũng nên xài tín dụng. Tại vì thường như các mình mà mình xài xong mình trả sau á, thì mình xài 100 triệu thì mình mới tốn 100 triệu, nhưng mà xài tín dụng thì mình xài xong đó nó có cắt đất lại mình là 1%, ít nhất là 1 triệu hoặc 2 triệu. Dạ nên nhà nước cũng khuyến khích mình là tiêu dùng. Bạn này là cái người của cái sự tính toán của cái người kinh doanh á, cho hay nên là bạn rất là chi tiết trong những cái vấn đề này thì nó rất là hợp lý. Nhưng mà vì mình không phải là người làm kinh doanh, mình làm lương tháng, mình làm lương mình được nhận mỗi tháng, cho nên là cái cách tiêu dùng của mình nó cũng khác và suy nghĩ mình nó cũng gì đâu khác. Giờ con cứ xài hết lương đi, thiếu vay ngân hàng xài tiếp, có gì đâu. Mình phải kích cầu tiêu dùng, xài không đủ vay ngân hàng để xài. Dạ đúng rồi anh, đúng không? Thì đất nước mình nó phát triển lên được, chứ còn mình không tiêu dùng là cái đất nước mình nó không phát triển được. Cứ xài đó được, người phóng khoáng. Dạ. Để tôi qua tôi nói nhà gái chưa mình còn khuyết điểm nữa nè. Thôi tôi khoái cái vụ ngân hàng cái đã. Làm gái có vay ngân hàng không? Dạ không. Không vay, tại sao không vay ngân hàng? Xài đi, thoải mái đi, kích cầu tiêu dùng. Dạ không, con không đồng ý với quan điểm bên nhà trai, cho nên con sẽ nói thẳng luôn là con không thể sống như vậy được. Vậy con sẽ phát triển đất nước theo cách khác chứ không phải là vay để mà tiêu xài. Hồi nãy con nghe ảnh chia sẻ mà con tưởng là ảnh giỡn á. Dạ. Không, đó là quan điểm rõ ràng đó. Là quan điểm thiệt luôn á. Quan điểm rõ ràng, quan điểm là vay để tiêu xài. Nhưng không phải là ảnh vay để tiêu xài, nhưng mà tại vì do là cái cách của ảnh nó trình bày nó không có được rõ. Tức là thay vì tức là sẽ có những cái quan điểm như vậy nè, người ta thay vì người ta đi làm, người ta kiếm tiền, người ta kiếm đủ 1 tỷ để người ta mua nhà đi, thì đủ 1 tỷ rồi người ta mới mua. Còn như ảnh á, thì chỉ cần 200 triệu thôi thì ảnh đã có thể mua cái nhà, và
800 triệu còn lại thì anh sẽ vay ngân hàng và anh dùng cái tiền mà 800 triệu đó anh sẽ làm cái việc khác. Chú hình dung được không? Tức là anh đã có 1 tỷ rồi nè, nhưng anh chỉ bỏ ra 200 mua ngân hàng thôi, anh mua nhà thôi. Đó, còn 800 tức là cái ý của ảnh là như vậy, nhưng mà do là anh trình bày nó nói lại từ đầu. Nè bây giờ là nhà tụi mình chú dữ lắm nha. Dạ cảm ơn chị Ngọc Lan. Bây giờ là phải nói rõ lại rằng là mình quan điểm, để anh nói quan điểm rõ ràng. Dạ. Thật ra cái ý cũng tốt mà. Dạ em cũng đồng ý với quan điểm của bạn nữ kìa. Mình làm được, mình xài được, mình trả được, đúng không? Dạ đúng rồi anh. Dạ. Tức là giờ sao nè, quan điểm là dạ thứ nhất là em đồng ý với quan điểm của bạn nữ, tại vì hơn 80% của người dân Việt Nam mình là đồng quan điểm đó rồi anh. Có nghĩa là mình quen cái quan điểm mà giống như là mình xài trước, mình không có để xài trước mà mình cố gắng mình làm lụng, mình tích góp rồi mình có bao nhiêu mình xài. Thật ra cái đó là mọi người ở đây, em tin chắc là trong phim trường này là tất cả các anh chị các bạn đều có là hơn, em nghĩ là hơn 80% là theo quan điểm đó. Nhưng mà em có đọc một vài phân tích về kinh tế. Dạ thì hiện tại á, cái số vàng trong dân mình đang là 500 tấn vàng đang mà tồn tại trong dân mà không, nhà nước không khai thác được anh. Là cái không phát triển kinh tế được. Cái vàng mà để yên trong dân đó là cái như vàng, nó vàng chết thì để đó thì giống như cục đá thôi. Nên nhà nước cũng tìm cách kích cầu làm sao người dân đem vàng đó đem đi đầu tư, đem đi làm ăn, tiêu xài đó cái nguồn kinh tế nó phát triển hơn. Và em đọc cái này là những cái thông tin mà giống như là thông tin khoa học mà nhà nước đã thống kê lại. Rồi cái đó ta có vàng ta không xài là sai lầm rồi, còn mình không có tiền mình vẫn vay để xài, cái đó mới là cái nãy giờ đang tranh luận đó. Dạ đúng rồi anh. Tại vì cuộc sống không phải lúc nào cũng vật chất anh. Em nghĩ cuộc sống phải có một cái ước mơ và mình thực hiện cái ước mơ của mình. Em giống như em mỗi ngày em đều đi làm rồi đó. Em sáng em chạy trên dòng xe, em chạy đi làm sáng mỗi ngày rồi em chạy đi về. Rồi có lúc em tự hỏi là mình đang làm gì trong cuộc sống này. Thì em thấy là cuộc sống mình phải cần phải có một cái chiêm nghiệm lại. Giống như là em có thể học cái môn nghệ thuật nào đó, thì có một số tiền, em có số tiền em có thể học một cái môn nghệ thuật nào đó cho cuộc sống mình nó phong phú hơn anh. Có nghĩa là trong cái quan điểm về cuộc sống của em á thì nó sẽ chia ra là mình có sức khỏe, mình phải quan tâm đến yếu tố sức khỏe, rồi vấn đề tài chính, về hạnh phúc gia đình, thì mình phải nhìn một cái bức tranh tổng thể. Có nghĩa là đừng có mình chạy theo và mình bị lệ thuộc vào đồng tiền quá. Nên em muốn có cái quan điểm là giống như vợ chồng mình thống nhất với nhau là có một cái quan điểm về tài chính ra nó cũng phải thoải mái. Dĩ nhiên là mình không phung phí nha, dĩ nhiên cái gì nó quá hai thái cực thì nó không tốt. Nhưng mà nãy giờ đang tranh luận cái chuyện này cho nó rõ luôn nè. Tức là giờ coi như em không có tiền đi, dạ đúng không? Em không có tiền, bây giờ em muốn mua cái gì đó, dạ là em theo thường bên kia đó là ta thắt lưng buộc bụng ta không mua luôn. Dạ. Nhưng em là phải vay ngân hàng để mua. Dạ em nghĩ là mua trước, nên vay mua để phục vụ cuộc sống và mình phấn đấu để mình trả cái số tiền đó, chứ mình đừng có sống nhờn, sống chạy trôi theo xã hội nữa. Có nghĩa là trước giờ nó vẫn như vậy, nhưng mà em muốn gửi một thông điệp là bây giờ mình nên đổi lối mới đi. Và mình cái quan điểm mình phải mới, mình là cái giới trẻ mà, thì mình cái quan điểm mình phải mới, mình thay đổi để phục vụ một phần nào đó đất nước mình phát triển hơn. Nên em nghĩ là mình cũng nên. Tức là cái ý anh này khác nha, tức là phải vay ngân hàng để mình có động lực mình trả đó, đúng không? Dạ đúng rồi. Phải vay để tiêu xài. Dạ. Còn hai cái rõ ràng nha. Cô gái bên kia là gì? Không có tiền thì thắt lưng buộc bụng, thôi dạ. có nhiêu sống nhiêu, làm được nhiêu xài nhiêu. Bên đây không có thì cũng phải vay ngân hàng để có động lực trả. Đúng rồi anh. Dạ. Đó, rõ ràng đó. Dạ. Thậm chí bên nước ngoài người ta ăn một tô phở, người ta cũng vay nợ credit card, thẻ lợi tới 45 ngày sau trả. Dạ. Thì em nghĩ là mình giới trẻ mình cũng có thể mình thay đổi một cái tư duy. Thực ra cái tư duy bạn này nó rất là rõ ràng, mà do cái trình bày của bạn không có thuyết phục người khác thôi. Một chút tranh luận như vậy cho nó nóng. Mỗi người mỗi quan điểm. Rồi rõ ràng là như vậy rồi. Mỗi người quan điểm khác nhau. Cô này khác, anh nó khác đó. Đúng không? Bây giờ chú nói con thấy đúng không? Rồi ok. Rồi cái đó chút xíu mình nói chuyện sau, nhưng mà giờ mới khởi đầu là đã có tranh luận rồi đó. Rồi bây giờ mình nói về ưu điểm khuyết điểm của mình đi. Ưu điểm của em là thì thẳng thắn thật thà, sống đúng đạo đức pháp luật, không làm gì sai trái với lương tâm. Thì nếu mà dạ xin lỗi ạ. Sao ạ? Từ sáng giờ trưa giờ nó không thay, nó để đâu rồi? Này, Nguyên đâu vậy? Mày nói làm sao mà giờ nó chưa thay chứ vậy? Không, mà thật ra đó mỗi bên cũng có ý đúng hết. Người nào cũng có một cái quan điểm, tuy nhiên là chúng ta phải dựa vào cái năng lực của mình trong cái vấn đề kiếm tiền để trả nợ ngân hàng. Đó. Đúng rồi. Ngày xưa con là nếu mình không có năng lực, mình không có nghĩ tới cách nào mình trả, mình vay đại á, là cái đó khác. Quan điểm bạn này là chờ tới biết bao giờ mới mua được căn nhà, cho nên là mình vay nhưng mà mình phải có được tính toán được cái vấn đó. Cho nên là khi vay ngân hàng là ngân hàng người ta hỏi về cái phần
thu nhập của mình rất là kỹ là như vậy đó. Tức là bạn kia cũng đúng, Được chưa? Là được chưa? bà này cũng đúng, cái nào cũng đúng, nhưng mà vấn đề cái vay á là anh có nhắm anh đủ Có trả để- được hay không? Và cái gọi là ta gọi là cái gì ta? Nhiều người ta có tiền nhưng người ta không có mua hết bằng cái tiền đó, mà người ta đi vay để người ta dùng cái tiền người ta đang có, người ta đầu tư vào việc khác, người ta kiếm được cái nguồn tiền nó nhiều hơn đó. Không chưa? Mỗi người mỗi quan điểm. Rồi Rồi chúng ta tiếp tục ạ. Và ưu điểm của em là gì? Dạ, ưu điểm của em là thẳng thắn, thật thà đi. Và em sống theo đúng đạo đức của một con người Rồi. và pháp luật của một công dân Việt Nam. Dạ. Để mình nói làm công việc gì ta? Dạ, em làm nhân viên bán hàng của một hãng trang sức. À. Dạ. Rồi còn khuyết điểm của mình? Dạ, khuyết điểm thì em hơi tự ti. Tự ti về điều gì? Dạ, ví dụ như trong giao tiếp đi. Dạ, như lên sân khấu đây thì em cũng thật sự rất là run. Với lại vì thẳng thắn quá thì em có thể nói câu từ nó không có được mát Mượt lòng người mà, nghe. Dạ đúng rồi, mát lòng Không không nịnh sao. được. Dạ, kiểu Cô như này vậy. và cũng bản lĩnh mà. Dạ. Bạn này là Ừ. thẳng thắn, mình nãy giờ tiếp xúc có chút xíu thôi mà mình cũng Chút đã xíu cảm thấy nhận cô được này việc cũng đó. bản lĩnh mà không đến mức mà phải Dạ. tự ti đâu, Đúng rồi. hiểu không? Xinh đẹp mà bản lĩnh không sao. Để tôi qua nhà trai tôi hỏi tiếp. Đúng rồi, anh này thú vị nè. Đấy, thú vị chứ, được tình duyên sao? Chưa, mình chưa. Bạn này là khuyết điểm, là nghe nói là khuyết điểm cũng có nhiều cái Vậy đó thú hả? vị lắm. Chia sẻ đi. Khuyết điểm hả? Dạ, nếu mà nói về mặt khuyết điểm á, anh là em sợ bạn gái sợ á. Em ăn nhiều lắm anh. Hồi nhỏ nha, lúc mà em cỡ lớp 5, lớp 6 á là em ăn cháo lòng, em ăn 8 tô á. Dạ, nhưng mà bây giờ thì bớt rồi, bây giờ thì ăn phở sáng thì em thường ăn 2 tô. Có nghĩa là em ăn nhiều lắm á, sợ bạn nữ nuôi là mệt luôn á. Nhà ở đâu vậy? Dạ, Bình Chánh. nhà em ở Bình Chánh chị. Để tôi mở quán phở kế bên. Dạ. Thấy Ăn có phở cái 2 gì tô. kìa. Sáng Ăn cơm ăn mấy 2 tô? tô là sướng rồi. Dạ, ăn cơm nếu mà chén á thì thường là em khoảng 3 đến 4 chén anh Linh. Ngày ăn mấy lần? Dạ, cũng ăn sáng rồi ăn trưa, ăn tối, dạ 3 lần anh. Cũng bình thường mà, cũng đâu có gì phải Dạ. đâu. Còn gì nữa nào? Khuyết điểm còn gì nữa? Dạ, có cái khuyết điểm nữa anh Linh là chia sẻ thật, cho nên là em cũng có hơi sợ nước, nên là thường là về tắm á, là ngày em tắm có 1 lần à. Hơi sợ nước chút chị. Tôi tưởng tháng 8 lần chứ. Ngày 8 lần thì cũng còn bình ổn, chưa đến nỗi. Nhưng mà những ngày nắng nóng mà phải công việc của em là gì? Dạ thì em làm văn phòng thì Chiều dạ. chiều tối chạy xe ôm thêm. Dạ. Chạy công nghệ hay là truyền thống? Dạ em chạy xe công nghệ anh. À. Dạ. Rồi em có cho thuê nhà. À. Dạ rồi em có nhận máy làm thêm. Nói chung là em làm nhiều việc lắm anh. Cái việc gì mà có thể kiếm cho chi phí đó thì em sẽ Tốt. làm. Dạ. Không có ngại bất cứ việc gì anh. Rồi, ngày 8 lần thôi. Dạ. Ngày lạnh, ngày nóng, ngày nực, ngày dơ, ngày đè, ngày sạch gì cũng tắm Dạ, một lần thôi. trung bình 1 lần. Với lại em có cái quan niệm đó là em cũng tắm, em có thích dùng mà dầu gội. Dạ, dầu gội nếu mà tại vì em quan niệm á là mình đang bị cái xã hội này nó cũng đang dẫn dắt mình. Em chia sẻ quan niệm thật sự mà mong bạn gái cũng có thể, tại vì phải hiểu nhau nha. Đúng Có nghĩa là rồi, phải bạn gái rõ cũng ràng, rất thẳng cũng thắn. phải hiểu nhau. Dạ, vì khi Em mà không dùng dầu gội, em dùng dầu hôi hả? Dầu gì? Dạ, em rất là hạn chế dùng dầu gội, mà nếu mà có dùng thì em dùng những dầu gội mà thảo dược, dầu gội bưởi đâu đó là em dùng thảo dược. Tại vì em tin là tạo hóa trong cả ngàn năm nay phát triển là con người mình nó đầy đủ rồi. Thì mình gội đầu nha, mình gội đầu thì đó, nó làm khô da đầu. Rồi đó là mình dùng xà bông gội đầu, thứ nhất là mình làm khô da đầu mình, rồi sau đó mình lại dưỡng ẩm lại dầu xả để mình dưỡng ẩm lại, thì bản chất nó đã đầy đủ rồi. Bây giờ tôi phá nó đi, bây giờ tôi cho làm cho nó khô, rồi tôi dưỡng ẩm nó lại thì nó lại trở về ban đầu. Bởi vậy nên là giống như là em cũng có, nếu mà có được cái sau này mà có được mà về cùng chung sống với bạn nữ á, là em mong muốn là gia đình mình cũng xây dựng là mình sẽ là xài những cái sản phẩm thiên nhiên, giống như là bạn nữ mà rửa chén á, thì nên em thấy bây giờ có những cái chế phẩm mà rửa chén nó chiết xuất bằng thơm á chị, trái khóm á, thì nó lên men và nó không có hại da tay cho bạn nữ. Rồi em cũng rửa chén, em làm việc nhà được tốt Đó, rồi cái đời về nước rửa chén là phải trao đổi với chú Linh. Nhà Dạ, máy Linh. sản xuất nước rửa chén lớn nhất nhì tại Việt Nam. Dạ. Nước rửa chén thiên nhiên. Dạ. Rửa bằng bưởi. Dạ đúng anh, em thích những cái gì anh mà xay nó... sinh tố bưởi anh rửa chén không. Là ăn thơm lắm. Rồi em tắm thì em có tắm xà bông không? Dạ. Nó không quá. Có dạ cũng có chị, tại vì nếu mà cũng phải xài, nhưng mà giống như là xài cũng hạn chế chị. Nếu có xà bông thì em chỉ chế một ít xà bông thôi, tức là không có dùng nhiều xà bông chị. Đó là do quan điểm xã hội hay là do mình tiết kiệm chi phí để mà mình trả tiền ngân hàng? Dạ không, theo cái quan điểm, theo cái nhận thức của em chị. Dạ. Quan điểm thôi chứ ông này không có tiết tiền này, cũng sống phóng khoáng lắm á. Dạ. Rồi còn khuyết điểm gì nữa không?
Dạ có một cái nữa bạn nữ hy vọng là bạn nữ sẽ tương thích được, tại là em giống như em mập á chị, em 85 kg lận. Nên mà thường mấy người mập có ngái á chị. Chị thấy người em đâu có mập đâu. Dạ em cao 1m72 mà em nặng, dạ em mới cân bữa hôm qua 85 kg chị. Ồ vậy là bạn này xương to hả chứ Dạ. nhìn đâu có thấy mập. Dạ bạn nữ ơi, nếu mà có ngái bạn nữ thì có ảnh hưởng đến cuộc sống rồi, có làm bạn khó chịu không bạn nữ ơi? Dạ cũng có anh, mà tùy vào mức độ, tại vì em chưa biết mức độ ngáy của anh nó sao á. Rồi đó là những cái điểm yếu đúng không? Rồi gì nữa không? Có điểm yếu gì nữa không? Dạ đầy đủ. Cơ bản là đầy đủ rồi đúng không? Đúng rồi. Rồi. Sơ một vài nét thôi. Mà thấy làm mệt rồi nè. Rồi bây giờ mình tình trường mình sao? Dạ vì mặt tình trường á chị thì sâu sắc nhất á chị thì chỉ có mối tình đầu thôi chị, thì em cũng trải qua mối tình đầu 13 năm. Dạ thì sau 13 năm thì nó cũng có những cái cung bậc của tình yêu, giống như yêu thương ngọt ngào từ thời cấp 3 chị. Rồi xong rồi có những cái đối diện với yêu thương ngọt ngào đó thì bắt đầu cuộc sống biến cố, những cái khó khăn rồi đổ vỡ rồi chia tay á chị, cũng đau buồn. Nói chung là 13 năm đó là đủ những cái cung bậc cảm xúc từ hạnh phúc, vui, buồn, đầy đủ những cung bậc đó chị. Thì em nghĩ là mối tình đầu thì cái gì đó sâu sắc. Nhưng mà cuối cùng sao chia tay? Cái gì lớn nhất mà để đưa đến chia tay? Dạ chia tay là do bà vợ em xuất hiện ạ. Có người thứ ba. Dạ thì lúc đó người vợ em xuất hiện. Cái khó không em không hiểu nha, nhưng mà cuộc sống là nó vậy đó. Có nhiều khi mình quen đi rất là lâu, rất là tưởng rất là hợp nhau, nhưng mà có những khi là chỉ những người mà mình giống như mà mình bắt được sống với nhau á chị, giống như mà em thấy có những cái gọi là tình yêu sét đánh á, thì có thể là chỉ quen nhau mà rồi đến với nhau, nhưng mà có những cái mối tình mà mình quen lâu nhưng mà cũng rồi cái cô kia xuất hiện cái em bỏ cái mối tình 13 năm luôn. Xuất hiện như thế nào để mà khiến em phải bỏ người ta? Dạ thì tại vì khi mà trong 13 năm á thì cái em bị vướng cái là đoạn đầu nó hạnh phúc, nhưng mà cái đoạn đau khổ nó kéo dài á chị, nó tới gần 4-5 năm sau á thì không có còn cái sự hạnh phúc nữa, mà kiểu đời sống lúc đó chị cũng giống như không còn mà tình cảm nhiều nữa chị. Nhưng mà có một cái lạ là không còn tình cảm do mình yêu nhau lâu quá rồi á, thì giống như là nó cứ gắn kết nhưng mà nó không còn cái nghĩa đúng không? Dạ nó không dứt được anh Linh, nó không dứt được, nhưng mà tiến tới thì cũng không được, mà lui ra thì cũng không xong. Rồi sau đó cái người thứ ba xuất hiện. Dạ. Rồi em yêu người thứ ba. Dạ. Em mới chia tay cái mối tình 13 năm đó. Dạ tuy là em có lấy vợ, nhưng mà thật sự trong lòng em bây giờ nếu mà nhớ những cái cung bậc cảm xúc đầy đủ thì cũng là mối tình đầu từ thời học sinh. Rồi em lấy vợ được bao nhiêu năm? Dạ hai vợ chồng em chung sống nhau cũng được 5 năm anh. 5 năm. Có con chưa? Dạ em chưa có con anh Linh. Lý do tại sao chia tay tiếp? Dạ tại vì lúc đó em nói thiệt với anh Linh là em cũng còn trẻ, mà em nói thiệt là thời điểm đó em ham vợ đẹp anh Linh, em thích vợ đẹp lắm. Dạ mà lúc đó vợ em lấy vợ em nhỏ hơn em tới 8 tuổi lận. Là có được đẹp không? Dạ vợ em cao 1m68 rồi xinh xắn như người mẫu với anh. Là đẹp mà sao mà tự nhiên? Dạ thì thời điểm đó là em mong muốn là người vợ mình phải trẻ xinh đẹp rồi đó. Thì nhưng mà cái đẹp thì mình yêu thích vậy đó, nhưng mà khi mà về chung sống với nhau gia đình đó, thì cuộc sống vì mối quan hệ gia đình rồi đời sống vật chất, những cái quay quanh xung quanh anh, thì sau đó vướng nhiều vấn đề mà có lẽ là lỗi do chính em. Có là em không có che chở, bảo bọc, hướng dẫn bạn để cùng nhau vượt qua khó khăn được, nên cuối cùng là tụi em chia tay nhau. Lâu chưa? Dạ cũng 2002. Dạ 3 năm anh Linh. 3 năm rồi. Tầm 3 năm dạ. Rồi cô đó lấy chồng chưa? Dạ từ mà cái hôm mà ra tòa tới giờ thì em cũng chưa có liên lạc lại lần nào, nên em cũng không có thông tin. Tại vì thời điểm đó bạn báo là bạn cần phải hoàn thành giấy tờ sớm để bạn đi Hàn Quốc vậy đó, thì em biết tới đó rồi, xong em cũng hỗ trợ bạn, nếu mà cũng hết tình rồi còn nghĩa thì em hỗ trợ vợ em. Rồi em sau đó thì 3 năm nay em cũng không có liên lạc lại, nên thành ra cũng... Em có gặp lại cái mối tình 13 năm không? Dạ em không dám gặp anh Linh, tại vì sau này bạn cũng có gia đình, bạn có con cái, chỉ cái khoảnh khắc, những kỷ niệm. Rồi nghe mối tình em là anh thấy cũng
rắc rối rồi đó. Cho chị hỏi Nghe thêm, đúng là cũng cho chị hỏi thêm xíu là Dạ. cái câu chuyện mà tụi em sống với nhau 5 năm mà không có con là do chủ động không có con hay là tụi em chờ con mà không có? Dạ hai tụi em không có con, chỉ là cũng không có không phải là mình cũng không phải là chủ động chị, cứ tự nhiên, nhưng mà cũng hai chẳng có con. Mà em nói thật ra là em bị vướng cái vấn đề đó là cũng chỉ cuộc sống vợ chồng. Thời điểm đó nếu mà bây giờ cho em là bây giờ thì em sẽ giải quyết được nha. Nếu mà đối với em là bây giờ thì cái chuyện mà hồi xưa vấn đề em gặp phải là có nghĩa là sẽ không tan vỡ hôn nhân, em sẽ giải quyết được. Em có thể chia sẻ được không? Dạ tại vì thời điểm đó thì hai vợ chồng em thì bắt đầu xuất hiện vấn đề về cuộc sống vợ chồng, có dấu hiệu là giống như là hai vợ chồng có lãnh cảm á chị. Vợ em lãnh cảm, nhưng mà em nghĩ cũng bình thường thì thôi, không có thành vấn đề đâu. Thì cuộc sống vợ chồng thì cũng mình vẫn yêu thương nhau bình thường. Nhưng mà lúc đó thì em không xử lý được. Dạ mình không có nghĩ đó là một cái căn bệnh. Thời điểm đó là em không nghĩ đó là một căn bệnh, thì em cứ nghĩ thôi cứ bình thường rồi thôi. Em cũng không, nếu mà vợ không có nhu cầu đó nữa thì thôi. Em lúc đó thời điểm em ăn chay 3 năm thì em cũng giống như em tìm một cái Phật pháp, rồi em cũng tìm cái phương pháp em đi tu rồi đó. Thành ra em cũng hạn chế cái phần đó, em cũng không quan tâm về cái chuyện chăn gối vợ chồng. Từ từ nhưng mà cái phần đó nó cũng ảnh hưởng nhiều vì sao, nhiều cái vấn đề phát sinh về sau đó, thì cộng với những cái chuyện đó thì bạn nữ còn trẻ quá, vợ em thật ra bây giờ em còn trẻ quá nên thành ra là mới đổ vỡ hôn nhân. Nhưng mà nếu mà cho em quay lại thời gian đó em sẽ giải quyết được là nên là cũng phải nên tư vấn bác sĩ khám chữa bệnh, đời sống vợ chồng cho anh hạnh phúc cái đã. Rồi. Dạ. Cảm ơn em đã chia sẻ câu chuyện của mình. Dạ thì xưa giờ em cũng quen chỉ 2 mối tình thôi. Dạ thì với bạn đầu tiên thì em có em bé. Dạ bé của em bây giờ đã 9 tuổi rồi anh nha. Dạ là em rất là muốn thành thật hết luôn. Dạ cảm ơn anh bên đó cũng đã thành thật kể hết những cái mà nãy giờ em được nghe. Dạ rồi thì lúc mà có bầu thì người ta không muốn nhận, nói mấy câu nghe đau lòng thì thôi em cũng dừng luôn. Mới quen thôi, chưa có cưới. Dạ đúng rồi, là chưa cưới chồng. Dạ thì đó thì em ngưng liên lạc và em sinh em bé và tự nuôi tới giờ. Dạ không có bất cứ một cái liên lạc nào với người cũ luôn. Dạ thì cách đây hơn 1 năm mấy thì em mới quen một bạn khác. Dạ thì quen cũng thời gian được 2 năm mấy. Nhưng mà do vừa là bạn nhỏ tuổi hơn, rồi vừa là bạn là trai tân nữa, cho nên thì nó cũng có nhiều cái khó khăn, cho nên thì cũng không tới được và ngưng luôn. Là giờ đã là hơn 1 năm. Dạ rồi, vậy thôi ạ. Con em là 9 tuổi rồi. Dạ 9 tuổi rồi. Trai hay gái? Dạ bé gái. Bây giờ vẫn ở với em Dạ nữa? đúng rồi, em nuôi từ nhỏ tới lớn. Rồi Đà Lạt em ở với ai? Dạ em ở với ông bà ngoại. Dạ. Rồi vậy thì bây giờ Hân cho chị Lan biết rằng là cái mong muốn em có người bạn đồng hành với em như thế nào? Dạ thì ảnh chia sẻ nhiều thì thật sự là những cái mà điều ảnh chưa chia sẻ thì nó lại không có đúng với quan điểm của em. Thật sự luôn, là từ cái điều đầu tiên như hồi nãy là mình đã có nghe, rồi tới nghe cái tình trường của ảnh nữa, thì thật sự là nó không có hợp với em một cái gì luôn. Dạ. Em thì cần là giống như thời gian vừa rồi em đã khó khăn rồi, cho nên em muốn sống cuộc sống sau này của em nó sẽ nhẹ nhàng, nó bớt khó khăn. Nhưng mà ảnh thì lại ngược lại, ảnh lại muốn là khó khăn. Vậy đúng rồi, thích áp lực đó. Rồi em cũng có chia sẻ là em tự ti, cho nên em cũng không tự tin là em sẽ thay đổi được một con người nào khác. Dạ. Trừ khi bản thân em nhiều khi em còn chưa thay đổi được cho nó tốt hơn, thì em không có thấy tự tin để mà em thay đổi được cái người mà sẽ đồng hành với em tới sau này. Dạ thì đó thì em cũng mong muốn là tìm được một người mà em có thể dựa, dạ, có thể dựa dẫm vô thôi. Dạ đó. Đơn giản mà. Rồi có đôi khi lúc đầu chúng ta cảm thấy nó như vậy, nhưng mà đôi khi càng nói chuyện với nhau càng thú vị, càng mở ra cho mình rất là nhiều cái điều mà cần, gọi là nhiều khi hai người hợp nhau quá nó cũng chưa chắc là hợp ha. Hai người nó có những cái trái ngược nhau, nhiều khi nó lại càng lại gần nhau hơn nữa. Thử xem nào. Bây giờ em mong muốn có một người yêu lý tưởng thế nào? Dạ nếu mà cái người yêu lý tưởng anh thì em không có quan trọng cái vẻ nhan sắc bề ngoài anh. Dạ. Giờ hết rồi hả? Dạ, hết mê vợ đẹp rồi hả? Dạ không. Cũng còn. Dạ không anh. Bây không giờ hả? Dạ tại vì bây giờ em hiểu ra cái nhan sắc thì nó không có tồn tại vĩnh viễn với mình, mà em muốn là đi cùng với bạn nữ, em muốn gắn kết đến trọn đời. Mà cái nhan sắc thì 10 năm 20 năm thì cũng tàn phai. Và cái quan niệm nhan sắc á, thì tùy ở vùng miền, những khu vực khác nhau, quan niệm khác nhau. Em ví dụ như thời Phục Hưng đi, phụ nữ phải tròn, phải phốt phát chút xíu mới gọi là người đẹp. Nhưng bây giờ phải là dáng, phải thon thả. Em ví dụ như cầm V-line bây giờ đang là xu hướng đi, nhưng mà nghĩ lại thời xưa mà bên châu Âu cầm V-line là phù thủy. Thì giống như mình hiểu là mọi cái vạn vật nó đều thay đổi hết đó.
thì em cần một người phụ nữ mà chân thành, có thể cùng em mà xây dựng một cuộc sống mà nó gắn kết lâu dài, chứ em không có cần cái quan tâm cái vẻ bên ngoài nữa. Rồi. Nhưng mà nói thật sự nha, nếu mà được thì em vẫn muốn người phụ nữ em có gì bề ngoài á, thì em muốn người vợ em là có vòng một to. Vòng một là vòng nào? Vòng một to hả? Dạ, nếu mà nói thật lòng. Ủa tại sao lại vậy? Dạ, tại vì không, mà to tự nhiên nha anh, chứ không phải là to mà phẫu thuật thì cái đó không tính nha. Cỡ nào là to đâu? Dạ, nếu mà cỡ được nào? Dạ, như này là to hay như này là to hay dày? Dạ, cúp C á chị. Cúp C á? Dạ, cúp C chị. Cúp C là cái gì? C là bự lắm. Ủa tại sao lại quan điểm như vậy? Dạ, tại vì khoa học á, em đọc những tài liệu á anh Linh, thì những người phụ nữ mà có cái vòng một mà lớn anh Linh là có nghĩa là cái hóc môn nữ đầy đủ, và khi cái hóc môn nữ đầy đủ á, thì cái người phụ nữ nó có khuynh hướng là nữ tính hơn. Nên thành ra là mình chọn một cái người vợ mà nó nữ tính, nó đầy đủ gia đình. Dạ, thì nên tôi đàn ông quá, muốn là có người phụ nữ nó đầy đủ hóc môn nữ. Bây giờ tôi mới hiểu lý do tại sao mà tôi tính rất là đàn ông. Đây. B hả? Dạ, B là tốt đấy chị. Này thôi chút mở rào ra rồi nha. Ok, đó là quan điểm của mỗi người, để xem dạ. họ gặp nhau thế nào đúng nha. Rồi. Nhà trai hôm nay đi với ai? Dạ, em đi với lại chị em, rồi láng giềng của em, hàng xóm của em, rồi đồng nghiệp của em. Dạ. Chị gái ruột hả? Dạ, chị gái ruột của em. Chào tập thể nhà trai ạ. Nhà trai đi lực lượng đông quá. Dạ, chắc là đâu chị gái ruột nào đâu cho. Rồi chị gái xinh quá vậy. Nhà chị gái ra cầm micro đi chị. Lời nói đầu tiên xin chào hai MC trẻ trung xinh đẹp và năng động. Sau đó chào họ nhà gái và khán giả đang xem chương trình đài truyền hình. Cảm ơn chương trình đã tổ chức cuộc hẹn hò để cho các cặp đôi nam nữ mình được gắn kết với nhau. Chị chỉ mong hai em tìm một nửa yêu thương cho mình, đừng tìm người quá hoàn hảo. Sanh ra trên đời này không có ai mà hoàn hảo đâu, chỉ vì một chút yêu thương chịu đựng mình sẽ thay đổi vì nhau. Và đừng có tìm cái vẻ đẹp ở bề ngoài, hợp với nhau tự khắc nó sẽ đẹp các em. Chị mong hai em hãy cho mình cơ hội tìm hiểu nhau. Cho chị xin sửa lời của em trai chị, nó không có lời ăn tiếng nói để bày tỏ những cái lời nói của nó. Không phải em chị ăn chơi mà để vay ngân hàng. Chẳng hạn như nó đam mê, nó muốn đi học cái nghệ thuật, quay phim, điện ảnh, chụp hình. Mà ở gia đình đó thì cưng lắm, không có cho. Nó phải đi vay ngân hàng, nó mua cái máy ảnh 50-70 triệu, 100 triệu vậy đó. Rồi bắt đầu bỏ tiền ra đi học nghề. Đó, mướn những người mẫu để chụp ảnh, để học làm nghệ thuật mà. Rồi xong bắt đầu là thích đi thể dục, đi phượt, là sắm xe đạp đua, xe đạp leo núi. Gia đình đặc biệt không cho. Thì nếu mà trong điều kiện không đủ, em mình sẽ đi vay để mà mình thực hiện được cái ước mơ của mình. Rồi em mình tự làm tự trả, tự lập gia đình. Trong cuộc sống hiện tại em mình tự lập, tự nấu cơm, tự nhà cửa, tự quần áo, một tay làm hết, không ai phụ giúp. Trong cuộc sống của em mình rất là hiền, rất là dễ thương. Không phải như mà em mình nhiều khi nó cũng nói đùa đùa thật, có vay ngân hàng là có thật, là để nó đam mê được cái sự ước muốn của nó đó, chứ không phải mà nó ăn chơi hay là để mà nó xài phung phí, là không phải vậy. Nhưng mà sống rất là tình cảm, rất là tình nghĩa, rất là chị em trong gia đình. Luôn cả có vợ nó cũng cực kỳ là cưng vợ, nhưng mà nó thôi vợ là do cái mâu thuẫn của gia đình. Trong gia đình gia đình mình không có muốn ước muốn mà cô dâu quá hoàn hảo đâu. Chỉ cần gặp người lớn biết cúi đầu chào, nở một nụ cười dù cho nhẹ nhẹ thôi là đã thấy vui rồi. Chứ đừng có thấy người lớn mà giống như không khí là mình không thích điều đó, là chỉ yêu cầu vậy thôi chứ không có gì hơn. Bây giờ về với Nghĩa thì nhà cũng có sẵn, công ăn việc làm cũng có, kinh tế ổn định, sống để vợ chồng gì sống, không phải sống chung với ai hết, là chị hai vợ chồng sống chung một căn nhà, là tự lập. Dạ, cảm ơn chị. Không cần phải với ai. Rồi sau chị cũng mong muốn hai em cho nhau cơ hội. Em không cần phải làm dâu và cũng không phải là lệ thuộc về ai hết. Và chị rất vui khi em mà có được bé cháu. Gia đình chị rất là thích và ủng hộ vì điều đó, rất là mừng. Hồi nãy giờ ở ngoài rất là hồi hộp, chỉ mong
tìm được một bé đó ít nhất là phải có một đứa con hoặc 2 đứa con, chứ đừng có gái mới lớn lên về nhiều khi mình dạy nó, mình chỉ nó cái điều đó nó không có hiểu thì nó nói mình la nó không phải vậy. Nhưng mà thực tế ở mình đó nhiều khi 5-3 tháng chưa gặp được chị lần nữa, chị ít có về lắm, lâu lâu thỉnh thoảng chị mới về. Chị mong muốn ở nhà vợ chồng là sống hạnh phúc, đó là niềm vui. Rồi chị mong hai em đến với nhau cơ hội. Thì mọi người ai cũng vậy, thích nghe nhạc có lời, nhưng riêng chị chỉ muốn hai đứa trọn đời bên nhau. Trời ơi, cảm ơn chị. Hôm nay em đi với ai? Dạ, tại vì chương trình hơi gấp cho nên người nhà em bận ở nhà trông cháu á, với lại đi họp phụ huynh cho cháu, cho nên là em không thể đưa bố mẹ em đi được. Dạ, thì em có nhờ bạn thân nhất của em tới. Dạ, dạ bạn. Rồi, chào đại diện nhà gái. Dạ, em chào hai anh chị MC. Dạ, anh chị khán giả trong này. Thì thực ra thì em cũng chia sẻ đôi lời về người bạn thân của em. Thì em với lại bạn thân của em là quen cũng là hơn 15 năm rồi. Là từ lúc sinh viên, từ lúc khó khăn cho tới khi mà kết hôn tới hiện tại bây giờ luôn. Là em đi được với bạn em là cũng là một chặng đường dài rồi. Nên em cảm thấy là bạn em có một cái tính là cực kỳ thẳng thắn lắm, nhưng mà tâm bạn ấy rất là tốt luôn. Nhưng mà nhiều khi hai đứa cũng hay dỗi nhau, nhưng mà có một cái vấn đề gì đó hay là cần hỗ trợ hay là giúp đỡ vậy là hai đứa đều có mặt hết. Nên em tin là bạn em rất là gọi là kiểu rất là không có thể là khi mà gặp mặt đầu tiên á, thì sẽ không được mọi người, có nghĩa là mọi người yêu quý, tại vì bạn ấy cực kỳ thẳng thắn. Nhưng mà qua một thời gian rồi á thì thực sự không thể là từ bỏ tình bạn này được luôn. Rồi em còn có một cái nữa là bạn em cũng hơi, khi mà lên chương trình này cũng hơi được tự ti về bản thân mình. Tại vì là đã qua, thực ra là đã có một em bé rồi. Nên là em cũng mong muốn là nếu mà có kết đôi được với nhau á, thì em cũng mong là anh là yêu thương bạn đó, yêu thương con gái của bạn đó như là một người trong gia đình, như một đứa con ruột. Và đồng thời thì em cũng mong muốn là cái khoảng cách địa lý á, tại vì hiện tại là bạn em ở Đà Lạt, mà anh thì lại ở Sài Gòn nữa, và hai cái tính cách hoàn toàn trái ngược nhau luôn. Nên em cũng mong là nếu mà có cho nhau cơ hội đi chăng nữa thì bạn em và anh á, sẽ phải dung hòa hơn một chút xíu nữa. Tại vì hai người đều có cái tôi riêng, một cái cá tính cực kỳ mạnh luôn. Em nhìn thấy là điều đó. Nên bây giờ nếu mà ví dụ muốn cho nhau cơ hội thì hãy dung hòa lại với nhau. Để em nghĩ là tại vì nếu mà sau chương trình này thì các anh với lại bạn em cũng là sẽ tìm hiểu, đúng không ạ? Nên rồi. Mình cũng cần phải có thời gian tìm hiểu nữa. Nên bây giờ nếu mà bây giờ mà cho nhau cơ hội thì cũng không có vấn đề gì hết. Em nghĩ là như vậy. Cảm ơn em. Dạ. Rồi, cảm ơn gái. Đúng rồi đó. Bây giờ đó hai người thân đã nói chuyện rồi, hai bạn cứ gặp nhau trò chuyện đi nha. Dạ. Mở rào. Đó là Nghĩa. Dạ. Vui vẻ là thích, không thích gì cũng vui vẻ. Cho Linh cũng vậy. Dạ. Em chào anh. Rồi, anh chào Hân, anh có món quà anh gửi cho Hân. Dạ. Thứ nhất anh gửi em là một con heo đất. Dạ. Anh đặt con heo này nha, con heo này là tên con heo thiện lành yêu thương. Dạ. Có nghĩa là nếu mà mình mà tiếp tục với nhau mà mình có thể vì sao mà mình có thể kết đôi được á. Dạ. Anh mong muốn á là giống như là cuộc sống mà vợ chồng á, là ai á mà nóng giận hay ai mà lớn tiếng á là bị phạt 100.000, bỏ vô đây nha. Nếu vậy thì chắc là toàn em thôi. Thương nha. Toàn em thôi. Dạ. Anh thì anh sống một mình, anh với vợ chia tay 3 năm rồi, anh sống một mình, nhưng mà anh thương chó lắm. Anh này con anh. Dạ, được. Chăm sóc. Nếu mà hai đứa về chung với nhau á thì mong là em cũng yêu thương động vật. Anh dạ thích. có. Dạ. Em cũng yêu thương động vật. Anh yên tâm. Để rồi. Thì anh yên tâm. Rồi, anh cảm ơn em. Rồi, anh gửi tặng quà cho em. Dạ. Anh gửi cho em là có một cái đồng hồ, có một chai dầu gió xanh. Ý là anh muốn nói là anh nếu mà được á, anh sẽ dành hết thời gian của mình để quan tâm chăm sóc em. Dạ, chai dầu thì liên quan gì ạ? Dạ, dầu gió xanh em, dầu gió xanh có nghĩa là khi mà bệnh hay gì đó là ý nghĩa là chăm sóc á, có nghĩa là anh muốn dành hết thời gian để quan tâm chăm sóc em. Dạ, cảm ơn. Dạ. Còn cái xà bông á thì dành cho anh á.
Dành anh đó, anh Tấm không em, chứ không phải em. ý nghĩa là cuộc sống mà nếu mà có trơn trượt có khó khăn thì anh cũng sẽ nắm tay em để vượt qua. là xà bông. Dạ. Còn cái này á là tự tay anh viết, cái tự tay anh viết để anh biết là cuộc sống gia đình thì anh đã trải qua cuộc sống gia đình nên anh hiểu là sẽ có những đôi lúc sẽ gặp những cái khó khăn, những cái vất vả, những bất đồng quan điểm á em. Thì đây là anh có viết ra những cái bí quyết để giữ gìn cái đời sống vợ chồng được hạnh phúc. Mở đọc luôn em. Dạ đúng rồi, nhờ anh hoặc anh Quyền Linh đọc giùm em luôn. Mở đọc luôn đi. Dạ. Để dạ em tâm đắc cái này. Dạ. Rồi. Dạ em cảm ơn anh. Tặng dầu gió, xà bông. Xà bông là cho dù có trơn trượt thì cũng nắm tay nhau nha. Dạ không có để vấp ngã. Tưởng đâu xà bông là quên. Anh đã vấp ngã một lần rồi. Rồi, mở ra đọc đi em. Dạ, cái này là tâm quyết em sưu tập được. Tâm quyết đó hả? Dạ. Không phải tâm thư hả? Dạ, cái này là của ở dưới An Giang anh, ở có Phật giáo Hòa Hảo. Em thì có niềm tin vào tâm linh. Dạ, nhưng mà em thấy là em không phải người đạo Hòa Hảo, nhưng mà em về dưới á thì em thấy em nói với bạn gái á. Dạ. Anh thấy là nó hay mà anh nghĩ là cái này nó cũng có góp phần á, là nó giải quyết cái chuyện mà gia đình mà những cái quan điểm khác nhau, giống như có thể là em một quan điểm khác rồi anh cũng một quan điểm khác. Dạ, cái này của bên Phật giáo nha. Ai chửi mắng thì ta giả điếc, đợi cho người hết giận ta khuyên, chữ nhẫn hòa ta giữ đầu tiên, thì lẽ đó nào mang câu thù oan. Có nghĩa là cái ý trong cái của Đức Thầy nói á, là khi mà cuộc sống của mình á, thì giống như khi mà người ta tác động vào mình thì mình có vội vàng mình đáp lại, mình nhẹ nhàng, nhưng mà sau đó thì đợi cho người hết giận rồi đó thì mình bắt đầu mình dùng cái lý lẽ cuộc sống mà mình khuyên răng thì anh nghĩ là chắc chắn là nếu mà anh với em á mà có tiếp tục vì sao thế nào cũng sẽ có những vấn đề gặp phải, nhưng mà anh hy vọng là cái lời dạy chỉ bảo của Đức Thầy sẽ giúp cho mình có thể vượt qua những cái khó khăn trong cuộc sống, quan điểm nó khác nhau em. Cái này anh tự viết luôn và anh tâm đắc nhất và để cái này anh viết cái là hạnh phúc gia đình, mà cái này là bí quyết một, rồi sau này nếu mà mình về với nhau á, mình thấy cái ý nào hay á là mỗi ngày anh sẽ ghi một tờ giấy vậy và mình sẽ giống như tích lên trên một cái khuôn nào của gia đình em, thì mình sẽ có một cái lối sống sao nó yêu thương hơn và nó có thể hạnh phúc về sau. Dạ em cảm ơn. Em cảm ơn ơi. Em đặt cái này xuống. Rồi. Dạ chị đang cầm lại. Dạ cái này thì thật sự cuối năm gấp rút quá thì em không thể chuẩn bị được quà mà nó đầy đủ ý nghĩa và chu đáo như của anh. Dạ cái này em chỉ mang được một ít đặc sản Đà Lạt xuống để cho tặng biếu anh và gia đình thôi. Dạ cái này thì có chị anh đằng kia nha. Cảm ơn hơi nhiều. Anh mong là mình cho nhau cơ hội để mình có thể tìm hiểu với nhau. Dạ nhưng mà dòng 1 em không có to. Dạ sao anh? Không sao em, nhưng mà mình khi mà mình hiểu cuộc sống rồi đó. Sao với anh đó? Không, cái điều mình mong muốn nhưng mà cuộc sống không phải cái gì mình muốn là được em. Không phải muốn cái gì là được cái nấy, nhưng mà ý mình sẽ phù hợp, mình sẽ gắn kết với nhau. Rồi bây giờ mời hai bạn chúng ta về ghế ngồi để chúng ta trò chuyện tiếp. Dạ rồi. Anh có gì muốn hỏi anh hỏi em nha. Anh cũng run quá. Nhưng mà ý như nè em, giống như trong cuộc sống mà hôn nhân gia đình á, nếu mà em chọn một cái yếu tố gì mà nó quan trọng nhất mà nó giữ vững cuộc sống hôn nhân gia đình mình, đó là em chọn yếu tố nào? Dạ thì thật sự thì em nói là cái đó là chung tình. Chung tình nó không phải là yếu tố, nhưng mà cái đó là nhiệm vụ rồi. Khi bước vào tình yêu thì cái chung tình đó là cái nhiệm vụ của mỗi cá nhân rồi. Mà giờ xã hội thì em thấy nó hơi bị lung lay, cho nên em phải đưa cái chung tình đó vô thôi. Thì em chỉ cần là chung tình và tin tưởng thôi là được rồi. Giống như hồi nãy anh nói anh quen người ta 13 năm mà anh đã chán ngùi rồi, nhưng mà anh lại không chịu chia tay để mà đi với người khác, thì đó là điểm trừ rất là lớn luôn. Thôi nãy em đã thực sự trong đầu em đã không muốn bấm nút rồi, mà thật sự là nhờ chị gái, nhờ chị đã cho em có thêm là suy nghĩ là em sẽ bấm nút luôn á. Dạ đó, thì nãy giờ quan điểm từ đầu tới giờ là không có một cái gì mà chúng ta nói là nó có thể là đi chung đường luôn. Dạ, thì bây giờ là cái này. Dạ, chị gái nói và yêu động vật. Dạ, đó là hai cái chắc là để đem suy nghĩ lại thôi. Em ơi, nhưng mà bây giờ khi mình trao đổi cái xuất phát cái ý này, cái quan điểm với anh, bây giờ cái quan điểm với anh lại khác nhau nữa. Dạ đúng rồi. Cơ là một quan điểm chắc em có sẵn sàng em mở lòng để em nghe anh chia sẻ về vấn đề chung tình luôn không? Dạ rồi anh nói ra, anh cứ nói thoải mái. Theo anh mà chung tình với chung thủy em
thì cái ý hàm nghĩa của nó là nó giống như đi với nhau từ đầu tới cuối em. Chữ chung là chữ chung là trong cái chung kết, trong cái đoạn cuối đó. Còn chữ chung thủy thì thủy là khởi nguồn nguyên thủy, tức là ý là đi từ đầu đến cuối. Nhưng mà nếu mà nói về chung thủy á, mà anh xem xét cái ngữ nghĩa của nó nè, chung thủy là đi với nhau từ đầu đến cuối. Nhưng mà khi ta xem xét lại á, thì thời tiền sử á, mình không phải chung sống đời sống một vợ một chồng nha. Cái đó hồi thời nguyên thủy là quần hôn, có nghĩa là không có phân biệt đời sống vợ chồng, sống chung với nhau trong hang động là quần hôn nha em. Nhưng mà tới mà thời phong kiến á, thì em sẽ nhận thức ra một điều á, là lúc đó là thời là có thể là 5 thê 7 thiếp, người ta lấy nhiều vợ ha. Là anh muốn như vậy. Không phải em, để anh hiểu cái ý nghĩa của từ chung thủy là thế nào và diễn giải trong lịch sử xã hội. Và khi mà em thấy về sau em nếu mà ở trên núi, nếu mà ở vùng cao em sẽ biết người ED. Người ED á, thì người nữ có quyền lấy nhiều nam, họ lấy nhiều nam, đúng không em? Vậy thì chung thủy là từ đầu tới cuối như một. Nhưng mà em thấy không, từ đầu tới cuối nó là sự thay đổi, nó không phải là như một. Nên mình muốn chung thủy, nhưng mà rõ ràng cái chữ chung thủy nó đã không chung thủy rồi. Có nghĩa là từ đầu quá khứ nó khác, qua đoạn giữa nó khác, tới đoạn đuôi nó khác. Thì em muốn một điều chung thủy. Nhưng mà có anh tìm hiểu về những cái quy luật em, thì nếu mà nó hơi khó, mà anh xin phép anh giải thích chút xíu, mà mong có thể chia sẻ em hiểu được nha. Tại vì vạn vật á, trong xã hội này nó nguyên lý vạn vật cái điều thay đổi, không có gì là cố định hết em. Và chỉ có một cái lý không thay đổi là những cái lý đổi thai thôi. Có cái lý về xã hội này đổi thai thì nó không thay đổi thôi, chứ còn ai cũng sẽ già đi. Nó theo cái quy luật là thành tụ hoại diệt. Nên là em hiểu là chung thủy. Nhưng mà anh giả dụ, nhưng mà nói cái đó thì mình nói có vẻ mà phân tích nó hơi dài. Dạ hơi dài. Nhưng mà em ví dụ như cụ thể cuộc sống vợ chồng nè. Bây giờ em cho em được thể hiện giống như cuộc sống vợ chồng đó, anh hiểu nha. Anh đi làm về đi, anh đi làm về cái anh gõ cửa, bà nó đâu rồi, hồi nãy giờ mở cửa lâu vậy đó. Thế gì anh vậy thì em sao, em bước ra em mở cửa là em nạt anh đó. Rồi dạ, không, mình ví dụ cuộc sống vợ chồng mình để mình hiểu cái ngữ cảnh rồi thì mình chia thiệt luôn đi em. Anh đi về đó mà bây giờ giống như là anh về giống như anh quát tiếng, anh nắng bà nó đâu rồi, kêu hồi nãy giờ mà không mở cửa. Rồi em bước ra thì sao, em đối đáp với anh sao? Thật luôn. Đúng rồi, thật, em cứ thật, anh với em là bây giờ phải thật nhất nha. Tại vì mình phải hiểu nhau, mình phải sống với nhau được. Em hãy thật nhất. Anh mong là mình có thể thật với nhau trong cái tình huống này để mình hiểu nhau. Không, em nói chuyện cất cái con chó này mà anh cảm ơn em ôm vào lòng là cái con chó nó qua vậy. Con của anh. Dạ. Con của anh. Nhưng mà nãy giờ em cộng điểm cho bạn ôm con em vào lòng, nãy giờ thấy yêu. Sao anh nhìn qua thấy con chó, anh cứ lo nhìn con chó không à? Bây giờ có thể để con chó chỗ khác được không? Rồi. Dạ rồi. Thì anh đi làm, em cũng đi làm. Em chưa hề có suy nghĩ là sẽ ai nuôi em hết. Chỉ có người là dựa vào cái tinh thần hay là cái trong cuộc sống thôi. Cho nên anh đi làm, em cũng đi làm mà. Thì sao anh lại về anh nạt với em? Anh cũng mệt, em cũng mệt mà. Nhiều khi em không đi làm, em ở nhà em làm việc nhà, em chăm con anh á, nhiều khi em còn mệt hơn anh. Dạ, ở nhà còn lo cho đứa con mà cũng lo không được nữa. Vợ con vậy đó, nói một câu rồi trả lời một câu xối xả là em đánh anh đó. Dạ, nếu thực sự mà trong tình huống như vậy là em đánh anh đó. Đó là anh thấy là quan điểm nó cũng không có có đánh lại không? Vậy thì vậy tại sao phải chung thủy? Tức là nếu mà tình huống như vậy là nếu mà anh là em á nha, anh là người nữ á, là cuộc sống này của mình mà tại sao phải chung thủy với ổng là cái gì? Trời ơi, tôi chia tay ông đi. Dạ không, cuộc đời của em đã một lần lầm lỡ thì em không muốn là cuộc đời của em sẽ lầm lỡ thêm nhiều lần nữa. Tại vì nghe một đời chồng là còn thấy có thể là chấp nhận nhẹ nhàng được. Bây giờ em lên em nói khoe với anh là em 3 đời chồng rồi, anh có muốn làm đời chồng thứ 4 của em không? Anh tự hào. Dạ không, em thì không tự hào. Dạ. Đó cho nên anh tự hào chứ em là em không tự hào. Không, tại vì rồi được rồi. Cái đó mình nói sau đi, có dài dòng lắm. Ngồi đây đi, ngồi xuống. Bây giờ mình nói về quan điểm của mỗi người khi về nhà đi. Việc nhà thế nào, ai em sẽ làm gì, rồi bạn kia sẽ làm gì? Nếu anh là chồng anh sẽ làm gì trong gia đình, nói thử coi. Dạ thì em cũng đời sống nói với cô gái á. Dạ 3 năm qua thì em cũng sống một mình, em cũng chăm lo gia đình, rồi em cũng làm được, em cũng nấu nướng được, nấu ăn được, giặt giũ được. Thì nếu mà về đời sống vợ chồng á thì giống như là anh thấy phụ vợ làm được hết tất cả mọi chuyện. Dĩ nhiên là nấu mà ngon như nữ thì chắc là không ngon, nhưng mà anh nấu được canh chua rồi nha, canh chua anh nấu được nè, cá kho anh nấu được nè, thịt kho anh nấu được nè. Nói chung là về vợ chồng thì em phụ giúp nhau thì em làm được chuyện đó. Thì là em thấy anh là làm được hết. Nhưng mà
chưa chắc là anh muốn làm, tại vì anh không chung thủy với em thì anh đâu có muốn ở cạnh em. Tại hồi Hoặc là nãy muốn vun đắp gì với em không cho anh nói tiếp ý đó, nhưng nếu được Dạ nói không, là tại anh vì sẽ nói không vậy. hứa là anh chung thủy, nhưng mà chắc chắn một điều á, là anh sẽ tạo ra cái môi trường để là hai đứa mình chung thủy với nhau. Tại vì cái môi trường nó quan trọng hơn, đối với anh là cái môi trường cuộc sống gì vợ chồng mình ngọt ngào yêu thương nhau, rồi cuối tuần mình cùng nắm tay nhau, mình đi leo núi hay là mình đạp xe đi ăn uống cùng nhau. Rồi lỡ có một cô nào vòng một bự hơn xuất hiện trong cái môi trường đó thì em làm sao? Không, anh đi ngoài đường anh gặp đó thì em đâu có can thiệp vô được. Thì như vậy ý chí anh là đã chưa đủ mạnh, mà em thì cần rất là người mà ý chí mạnh và kiên định. Ý anh nói là nếu mà gặp ở ngoài đường thì gặp rất là nhiều em. Dạ đó, đúng rồi. Rất là nhiều người, nhưng mà khi mà mình đã tạo cho nhau một cái môi trường yêu thương nhau vậy rồi á, thì mình sẽ hòa hợp, mình gắn kết với nhau. Thì đối với anh, quan điểm của anh là mình có thể tạo được cái môi trường cuộc sống tốt nhau hơn là cái mình nói chung thủy trong lý thuyết ai cũng nói vậy. Nếu mà anh nói mà thôi thật theo kiểu mà bề ngoài anh nói dạ em chung thủy, anh phải nói chiều theo ý em, nhưng mà anh thể hiện cái này là anh muốn đưa cái quan điểm là mình phải cố gắng mình tạo ra cái môi trường để vợ chồng mình chung thủy. Chứ chung thủy về với nhau mà giống như là về với nhau mà giống như người vợ mà giống như là chồng mà không tốt với vợ đi, đối xử mà tệ bạc cái vợ thì cũng không có nên mà chung thủy, mà cả một đời dài của người phụ nữ phải đau khổ. Nên em theo quan điểm của em á, là mình cũng phải nên xét thấy cái chung thủy đặt trong cái môi trường như thế nào, môi trường xung quanh rộng lớn như thế này. Rồi, hiểu rồi. Bây giờ nè, mình gớm lại bây giờ, ví dụ đặt trường hợp nha, cô đừng có nói bây giờ giữa một cô gái ngực nhỏ và cô gái ngực bự, em chọn cô gái nào? Ngực bự. Không, nếu ban đầu lựa chọn, nếu ban đầu thì em sẽ chọn theo người hormone nữ đầy đủ. Nhưng mà nếu mà đã là vợ chồng chung sống với nhau trong nhà rồi á, thì em không có cuộc sống mà hạnh phúc, em không có mơ màng như thế là cái chuyện mà ngực bự ngực nhỏ gì ở ngoài nữa hết. Nhưng mà em muốn tạo một cái môi trường để mình chung thủy với nhau. Tại ý cô gái là bây giờ rõ ràng vậy đó. Nhiều khi em gặp cái môi trường, em gặp cái cô kia ngực bự hơn, em thích em quay qua cô gái kia. Tại cái em nghĩ vậy đúng không? Đó. Và trong mỗi cái môi trường như vậy thật ra mình cũng khó nói lắm em. Giờ tranh luận cái đó dài dòng lắm. Bây giờ mình vô nói chung là hai người này hai cái tính trái nghịch với nhau luôn, trái ngược với nhau luôn, căng thẳng quá trời, rất căng thẳng luôn á. Bây giờ á là gì, em ghen em sẽ làm gì? Dạ ghen. Sao em? Anh tạo ra cái môi trường mà để cho em ghen á. Môi trường nha, anh ví dụ nha, anh tạo cái môi trường cho em ghen nha. Anh đi làm về 12 giờ đêm, cái anh thấy anh lục đục đi, anh mở cửa, cái anh rón rén, anh xách xe anh đi ra, cái em chạy xe theo anh, rồi cái thấy anh chở một cô gái khác mà có ôm anh, rồi cái em chặn xe anh lại, rồi thí dụ trong cái tình huống đó đi thì kế bên cũng có nhiều những người bạn nhậu mà nữ đi, bạn nó nói chị ơi chị xúc nó đi chị hốt nó đi chị, rồi em ủng hộ chị, thì nhiều cái người mà xúi em như vậy. Rồi trong cái môi trường đó như vậy, và em thấy anh nha đang chở một cái bạn nữ phía sau mà lúc đó là 12 giờ đêm, thì lúc đó là em sẽ ứng xử như thế nào? Dạ, thì như tính cách của em xưa giờ thì em chưa gặp trường hợp đó, nhưng mà em nghĩ là theo cái tính cách của em thì em đã không, anh đi là anh đi luôn, chứ em không có xách xe để đi theo coi anh làm cái gì. Tại vì nếu mà anh ngoại tình là anh sẽ có các dấu hiệu rồi, giống như là nói dối hoặc là không muốn đụng chạm em hay là không gặp mặt, cái đó là đã có dấu hiệu nó rất là rõ ràng. Đó tôi vô tôi đốt xe luôn. Dạ đó. Cho nên là anh muốn làm gì, nếu mà đã có dấu hiệu vậy thì anh muốn làm gì anh làm đi. Dạ, thì mình sẽ một cái thời điểm nào đó thích hợp là sẽ dừng thôi. Chứ em cũng không có làm ầm ĩ hoặc là như mấy cái clip đánh ghen trên mạng đâu. Nói chung thế này ha, thôi thế này thôi về cho nó gọn đi. Cặp đôi này nó lạ lắm ha. Anh thấy rằng là hai quan điểm nó rất là khác nhau nha. Em muốn bạn nữ chia sẻ một tình huống thôi, nói về đề tài con cái, không nói về đề tài vợ chồng. Em muốn con cái thì con cái. Dạ, em muốn hỏi về đề tài con cái. Rồi em hỏi đi về con cái đi. Ví dụ như anh muốn một tình huống nha, hay anh không tình huống giờ hỏi thật luôn chứ không tình huống gì nữa chứ á. Thôi bây giờ cho anh làm con em đi, ví dụ như đi trong cái tình huống này anh làm con em, giả dụ vô cái tình huống đi rồi ha. Rồi sáng sớm là tới giờ đi học đi, mà bây giờ anh nói mẹ ơi con không đi học đâu, hôm nay con không có muốn đi học, con không đi học, con còn muốn ngủ, con ở nhà ngủ. Giờ nếu mà là một người mẹ mà con nó giỏi á, con nó giỏi, nó không muốn dậy đi học thì cái đó em xử sao với con? Dạ, mà tới sắp tới giờ rồi em cũng trễ giờ làm, áp lực công việc, em trễ giờ làm rồi mà con cứ giỏi gì đó thì em xử lý vấn đề sao? Đó thì em sẽ hỏi là con không khỏe ở đâu mà không muốn đi học, hay là ở trên lớp đang có chuyện gì. Tại cái này thì con em có rồi cho nên em gặp rồi, thì em sẽ hỏi là hoặc là trên lớp là có vấn đề gì mà không muốn đi học, chứ không thể nào mà tự nhiên mà không muốn đi học được hết. Thì con em sẽ chia sẻ ra
Nếu mà mấy vấn đề đó mà hợp lý thì em sẽ nói là mẹ sẽ giải quyết, cho nên giờ con vẫn cứ đi học đi. Còn nếu mà con mà không muốn đi học nữa luôn á thì mẹ sẽ cho con đi bán vé số, chứ mẹ không có nuôi không một người mà không có đi học đi đồ, không có làm tròn trách nhiệm của mình như vậy. Con em đã có rồi. Dạ, thì giờ bé cũng đang thay đổi tích cực, nó học rất giỏi, năm nay được giỏi. Nếu mà anh mà là cha đứa bé nha, anh không chỉ nói là cho con đi bán vé số đâu, mà anh sẽ trải nghiệm, anh sẽ cho một ngày luôn. Nghĩa là anh sẽ cùng đi dẫn bé đi bán vé số để bé hiểu cuộc sống. Tại vì đối với anh là cuộc sống là phải trải nghiệm thì bé nó hiểu mới nhận thức được, chứ mình không thể dùng cái quy ước của người lớn mình cho bé được. Đúng rồi, đó. Cái này thì hợp lý. Thôi bây giờ mình kết thúc câu chuyện bây giờ dài rồi. Bây giờ qua câu chuyện đó thì em thấy cô gái này thế nào? Dạ em thấy cái về cái vấn đề mà lo cho con cái á, thì thấy bạn giống như tư tưởng mới rồi còn chia sẻ với con. Tại một số quan niệm cũ á, thì dạy dỗ theo kiểu là bắt ép á. Còn em anh thấy em là giống như là có cái khuynh hướng cũng là mới, mới chia sẻ dạy dỗ con cái thì anh thích. Anh thích rồi, đứng nhưng đây. Mà dĩ nhiên đứng đây. Nói một chút nữa nè. Bây giờ cảm nhận về nhau nha. Bây giờ em nói, nhìn cô này nói, nãy giờ nói chuyện với em thấy thế nào và anh mong muốn thế nào, và ngược lại em cũng nói nãy giờ em thấy em thế nào và em như thế nào, suy nghĩ thế nào về anh và như thế nào đó. Hai người nói nhau bằng những cái suy nghĩ của mình đi. Dạ. Anh nói đi. Anh run quá. Đúng gì đâu, cứ nhìn em gái nãy giờ em nói thao thao bất tuyệt mà. Em có chuẩn bị anh hát tặng em một bài hát được không? Hát xong rồi nói nha. Cũng phải nói hết cái tấm lòng của mình, cái tinh thần của mình nãy giờ về cô gái trước mặt đó. Dạ, trong cái lời hát của em sẽ gửi gắm vào trong lời hát luôn. Dạ. Anh sẽ vì em, anh làm thơ tình ai. Anh sẽ gom mây kết hình lâu đài. Đợi chờ một đêm trăng nào tới. Đợi chiều vàng hôn lên làng tóc. Đợi một lần không gian đổi mới. Đón hai đứa chúng ta mà thôi. Nếu mà được chọn mà tình yêu chúng mình á, anh sẽ chọn tình yêu của mình như thế này. Anh yêu em như rừng yêu thu dư. Em yêu anh như từng cây với gió. Ta yêu nhau không còn chi nói nữa. Biết nói gì cho nhau cơ hội nhân lúc em nghe. Dạ đó là em muốn dành cho nhà gái để mình tìm hiểu nhau. Còn em gái em thấy Nghĩa thế nào? Dạ, em thấy là ảnh vui tính rồi tự tin. Nói chung là mấy cái đó thì em thiếu. Dạ, thật sự mấy cái đó là em bị thiếu. Rồi thì em mong thôi nha, là em có thể thay đổi được một vài quan điểm của anh nếu mà sau này có cơ hội cho nhau. Dạ vậy thôi à. Dạ. Rồi, ok. Em có hát bài nào? Dạ không. Ok. Rồi, chúng ta về ghế ngồi được rồi. Có một cái tấm thiệp mà cô gái trước khi đến đây muốn viết cho Nghĩa nè. Dạ. Nghĩa đọc đi. Dạ. Cô ấy muốn viết cái thiệp cho em đó. Dạ. Đọc đi xong rồi chuẩn bị có bấm nút hay không? Đọc đi Nghĩa, đọc lớn lên. Dạ. Từng câu chuyện nhỏ dần thấu hiểu, tim mình lắng nghe, nhiều thổn thức, ánh mắt chạm nhau, ngập tràn mi, nụ cười anh luôn chờ bừng sáng, nghe tim rộn ràng, nhịp bồi hồi, chờ đợi giây phút chung đôi. Mai Hân. Anh cảm ơn em. Rồi, ok. Bây giờ mỗi người có một cái món quà dành cho nhau rồi ha. Để đây. Và bây giờ mình đặt tay vào nút bấm, đưa ra quyết định. Bên tay trái kìa Nghĩa. Đặt ở đâu anh? Đó. Dạ em. Bây giờ thì hai bạn hãy suy nghĩ thật kỹ để đưa ra quyết định của mình. Và khi chúng ta quyết định thì chúng ta phải có trách nhiệm với cái nút bấm đó của mình nhé. Dạ. Khi đã bấm nút thì trên sân khấu này sẽ xuất hiện một nụ hôn đó. Dạ. Hãy suy nghĩ thật kỹ. 1 2 3. Em bấm quá trời luôn á chị. Nó không lên chị ơi. Được không chị? Cảm ơn em. Hân đã cho Nghĩa một cơ hội. Thật ra thì Hân nói rất đúng. Khi những gì Nghĩa thể hiện đó thì mình gần như mình không có tự tin gì trong để bấm nút hết trơn á. Nhưng khi chị gái nói á thì mình tin vào điều đó. Và thật ra càng nói chuyện với Nghĩa đó, thật ra Nghĩa ở đây nè hơi vui tính quá, và đôi khi cũng hơi đùa, nó hơi quá chút xíu. Nhưng mà ở Nghĩa đó thì anh cũng thấy có một cái chân tình nhất định nào đó.
chân thành nhất định nào đó. Thôi thì chúng ta cho nhau một cơ hội, bấm nút rồi cái gì đến nó sẽ đến. Ha, nào nắm tay đi nào, chính thức hẹn hò đó. Nắm dây này Nghĩa. Không phải gì này Nghĩa, gì này Nghĩa. Nghĩa vui lắm á, thật ra đó có anh này bên cạnh cũng rất là vui. Vấn đề em sẽ là người cầm trịch lèo lái cái con thuyền này cho nó cho nó đi bến bờ, cho nó đi đúng hơn, chứ không có là anh lạng anh lách anh lái tùm lum hết trơn á. Không, mà Nghĩa cũng dễ thương, mà Hân á thì đúng là vững vàng bản lĩnh đó. Hy vọng rằng hai cái sự trái ngược với nhau á, biết đâu nó sẽ gặp nhau ở một điểm nào đó thì sao. Em cảm ơn anh chị. Em cảm ơn anh Linh, em cảm ơn chị. Rồi Cảm ơn chị gái nữa kìa. Rồi, cảm ơn chị yêu nhiều nha. Thôi có Nghĩa cũng vui lắm á. Dạ. Dạ rồi. Rồi, cảm ơn khán giả, cảm ơn bạn bên nhà gái, cảm ơn cả nhà. Dạ. Cảm ơn thầy. Nè bây giờ nè, mời Hân đi ăn. Xong rồi đó, chăm sóc Hân này kia, tại vì người ta ở Đà Lạt mà. Chở đi lòng vòng, đó đi với chị nè. Đi lòng vòng mình tâm sự nhiều hơn nữa. Thật ra em bé Hân cũng là mong manh dễ vợ lắm đó. Ha, thật ra chưa bao giờ kết hôn lần nào hết trơn đó nha Nghĩa. Anh nghĩ rằng là chị sẽ có thể hướng dẫn và chăm sóc hai đứa này, hỗ trợ nó nha ha, để hai đứa nó sẽ tiến xa hơn nữa. Nhớ nha. Dạ thì nhiều khi cái diễn giải không có được rõ ràng. Nghĩa thì đôi khi nó làm cho người ta hiểu sai lắm, cho nên là có gì thì nhờ chị sẽ giải. Nhưng thật ra chân thành đó hơn. Dạ. Nhưng mà em là người dẫn dắt nha. Thôi hai đứa chặt tay nhau nha. Nhớ không có buông nha Nghĩa nha. Dạ em gian dở rồi, bây giờ mà được hạnh phúc bên nhau là mừng lắm anh Linh. Không chứ có chọn không có gì buông. đó. Dạ. Không có nhan sắc nè Linh, không có Vòng 1, vòng 2 gì nữa nha. Không có vòng 2, vòng 3 vậy chứ nha. Hiểu nhau, sống với nhau được mà tới chọn rồi. đời á. Không có chọn vòng 1, 2 gì nữa. Rồi đây là những phần quà nè. Rồi, cảm ơn. Đây là xà bông của Quyền Linh nè. Dạ, rồi. Anh sản xuất xà bông rửa chén, rửa tay, lau sàn, giặt xả đó. Rồi, cảm ơn anh Linh. Hả? Dạ. Gì? Thiên nhiên không đừng cho người ta xài. Thiên nhiên nha. Em có thể lấy xà bông giặt đồ gội đầu cũng được. Ủa vậy anh? Mà lấy xà bông gội đầu giặt đồ cũng được. Miễn nó không tốt thì thôi. Cảm ơn. Đây là mặt nạ dưỡng da luôn thương hiệu mặt nạ tại Nhật Bản, xin được gửi tặng nhà gái. Nè nước mắm. Em cảm ơn ạ. Của người ta mà in hình anh không à. Đó. Dạ, con cảm ơn ạ. Rồi để coi nè. Nghĩ sao mà đi. Dạ con trai em, con trai nhà em. Con trai em á hả? Dạ con trai em. Sáng nay em cũng chở nó đi ăn sáng, rồi tối về. Dạ tối về em chở nó đi dạo, đi chơi. Rồi tối nó ngủ đâu? Dạ nó có chỗ ngủ riêng anh, chưa không có ngủ chung. Dạ. Trời ơi có hai đứa con. Ngọc Lan hy vọng rằng là app cái voucher khóa học tuyệt chiêu hẹn hò này nó sẽ rất là hữu ích cho hai bạn. Dạ chắc em cảm ơn ạ. Em có bạn là chắc tuyệt vời chị. Đúng rồi, bây giờ nè. Bây giờ trước mọi người em hứa với Hân một câu đi. Em sẽ thương con của Hân như thế nào đó. Mình nhận thêm món quà này nữa rồi mình nói cái điều đó cho nó thêm phần ý nghĩa. Đó trước mặt chị nè ha, gia đình nè. Em nói đi, em hứa thương Hân và thương con Hân thế nào? Không mà được Hân cho cơ hội á, anh nói thiệt, anh thích con nít. Anh thích con nít mà anh cũng thích dành thời gian để mình dạy bảo con nít đến trong trắng như thơ lắm. Nên mình sẽ dành nhiều thời gian hơn. Rồi mình dành thời gian cho cuộc sống vợ chồng. Tại vì về nhà cửa đâu thì anh có sẵn rồi. Bây giờ quan trọng làm sao mình cố gắng mình xây dựng gia đình nó hạnh phúc là được. Rồi, nào Hân. đưa Hân đi xuống dưới tâm sự tiếp đi. Rồi. Đây đi tí chị cầm quà xuống. Dạ được.